Chỉ là một vị quốc sư luộm thuộm suốt ngày bày bừa, lại có được quyền lực ngút trời có thể phế truất cả quân vương, thái tử các đời trước khi lên ngôi. Không chỉ phải quỳ xuống cầu xin sự công nhận của ta, thậm chí còn đổi hoàng cung thành quốc sư phủ, để ta một mình hướng quốc miếu của cả triều đại. Tất cả những điều này là vì ta là một người trường sinh đã sống 10 vạn năm, từng đồ sát tiên ma, cũng từng thử qua. Vốn tưởng rằng mình ở hạ giới đã là vô địch thiên hạ, nên quyết định phi thăng để xưng bá thượng giới. Ai ngờ lại đúng lúc thượng giới tiên ma đang đại chiến, mà sự xuất hiện của kẻ thứ ba là ta đã trực tiếp phá vỡ thế cân bằng. Tiên ma hai phe lập tức quyết định liên thủ để tiêu diệt ta ngay tại chỗ. Sau khi giao chiến hàng vạn chiêu, ta phát hiện mình chỉ có 99,99% cơ hội chiến thắng. Điều này đối với một kẻ cẩn trọng như ta thật quá mạo hiểm. Vì vậy ta quyết đoán từ bỏ, che giấu thiên cơ rồi trốn về hạ giới. Trong lúc Chu Du đại lục đã vô tình cứu được Tần Hoàng, được ông ta sắc phong làm quốc sư. Chức vị này không nhận lệnh của hoàng đế, nhưng lại có quyền giám sát và bổ nhiệm hoàng đế. Lúc này, bên ngoài quốc sư phủ, lão Tần Hoàng đang dẫn thái tử quỳ trước phủ của ta. Tần đế đời thứ 78 của Tần quốc cùng thái tử cầu kiến quốc sư. Vào đi. Một giọng nói ôn hòa mà uy nghiêm từ quốc sư phủ truyền ra. Cánh cửa gỗ lim nặng nề từ từ mở ra. Lão Tần Hoàng khẽ cúi đầu, vô cùng cung kính, đa tạ quốc sư. Thái tử vội vàng học theo dáng vẻ của Tần Hoàng, cũng cung kính cúi đầu. Ta khẽ lắc đầu, trong giọng nói có chút bất đắc dĩ. Ta chỉ là một kẻ phàm phu tục tử, làm sao chịu nổi cái lệ này của Tần Hoàng. Cứ gọi thẳng tên ta là được. Năm đó ta đang buồn chán, nhất thời chỉ điểm cho thành chủ Tần Thành một phen. Không ngờ thành chủ Tần Thành lại lật ngược tình thế, thu phục lòng người, dẫn dắt thuộc hạ lật đổ ách thống trị của bạo quân, tự xưng là Tần Thái Tổ. Sau khi lên ngôi còn càn quét lục hợp, nếu không phải thế lực tiên môn can thiệp, thật sự đã thống nhất bát hoang rồi. Chấm sắp thoái vị, đặc biệt đưa thái tử đến bái kiến. Sau này nếu có yêu cầu gì, cứ trực tiếp ra lệnh cho nó là được. Quốc sư, con tên là Tần Chiêu. Bất kể quốc sư có dặn dò gì, con nhất định sẽ dốc hết sức mình để hoàn thành. Hết nói nổi, sao đời nào của các người cũng như vậy. Biết rồi, các ngươi về đi. Đa tạ quốc sư. Gương mặt già nua của lão Tần Hoàng lộ ra vẻ. Thái tử có thể được quốc sư công nhận là tốt rồi. Các đời Tần Hoàng đều rất biết điều, đối đãi với quốc sư không tệ. Vì vậy khi gặp phải thiên tai nhân họa không thể giải quyết, ta cũng sẽ ra tay tương trợ. Cùng lúc đó, trong hoàng cung, thái tử mặt mày ngơ ngác. Phu hoàng, gần đây võ đế của đại lục vẫn lạc, tu sĩ xuất hiện nhiều, thế cục thay đổi lớn. Quốc sư một mình có thể chống đỡ được không? Chúng ta có nên dựa vào thêm vài tông môn không? Võ đế là cường giả động hư kỳ duy nhất của đại lục, tương truyền một tay có thể rời non lấp biển, thay đổi cả trời đất. Tần Hoàng không ngẩng đầu lên. Tần quốc dựa vào một ngự tiên tông còn chưa đủ sao? Nếu thật sự xảy ra chuyện gì mà ngay cả họ cũng không xử lý được, con hãy đến quốc sư phủ quỳ một ngày một đêm. Nếu ngài ấy không để ý, cũng đừng oán trách, cứ trở về tự mình đối mặt. Thái tử bỗng rùng mình. Phụ hoàng, ý của người là quốc sư còn mạnh hơn cả thế lực tiên môn sao? Tiên môn cái thá gì, chẳng qua là cậy mình có tu sáu, khinh thường phàm nhân, chỉ là một lũ khốn hút máu thịt, nô dịch chúng ta mà thôi. Tần Hoàng thở dài. Vì vậy con càng phải cung kính với quốc sư. Nếu không phải các đời tiên hoàng đều cung kính với quốc sư, ngài ấy mới lười để ý đến những chuyện thế tục này. Gần đây hạn hán liên tiếp 3 năm, cầu ngự tiên tông cũng không có kết quả. Vào ngày đăng cơ, trẫm sẽ đích thân đến quốc sư phủ cầu mưa. Sáng sớm, ta chậm rãi đẩy cánh cửa gỗ lim nặng trịch của quốc sư phủ, cầm theo ông tre đi về phía hoàng cung. Người đi đường trên phố nhìn ta với ánh mắt kỳ lạ. Năm hạn hán mà che ông, đúng là có vấn đề. Lão Tần Hoàng đến quốc sư phủ nhìn cánh cửa đóng chặt, biết ta đã ra ngoài, khẽ thở dài. Tần quốc đại hạn 3 năm, đất đai khô cằn, trăm họ lầm than. Nếu lúc Tần Hoàng đăng cơ có thể cầu được mưa, chắc chắn sẽ được bá tánh bốn phương yêu mến. Nhưng quốc sư đã đi xa, đành hôm khác lại đến vậy. Hoàng cung hôm nay là đại điển đăng cơ của Tân Hoàng. Nhiều quan lớn quý tộc và bá quan văn võ tề tựu, chỉ để chứng kiến Tân Hoàng đăng cơ. Đại điển bắt đầu, theo tiếng nhạc lễ vang lên, Tần Chiêu chậm rãi bước lên long đài, bá quan trang trọng đi theo sau. Bên ngoài quảng trường hoàng cung, thị vệ cảnh giác canh giữ ở cổng lớn, kiểm tra cẩn thận những người đang đổ về từ bốn phương tám hướng. Các đại điển tế bái của Tần quốc đều được công khai, dù là bá tánh hay người nước khác đều có thể vào quảng trường hoàng cung để tham quan. 3 cổng lớn đều mở, cổng giữa và cổng trái xếp hàng dài, trong khi cổng phải thì vắng vẻ. Đây là lối đi dành riêng cho quan viên hoặc khách quý. Ta chậm rãi đi đến lối đi bên phải. Lính gác ở cửa chặn ta lại. Xin xuất trình lệnh bài. Ngoài y phục ra, không được mang bất cứ thứ gì vào trong. Ta lấy một tấm lệnh bài từ bên hông đưa qua. Đây là lệnh bài Tần Thái Tổ đặc biệt làm cho ta. Lính gác lơ đãng nhận lấy lệnh bài, đột nhiên nhìn thấy chữ tinh trên lệnh bài, thân mình run lên, tay run rẩy, suýt chút nữa không cầm vững lệnh bài. Phịch một tiếng, thị vệ quỳ xuống đất. Hắn vô cùng cung kính nói, bái kiến quốc sư. Vừa dứt lời, các thị vệ và bá tánh xung quanh đều quỳ xuống, không một chút do dự. Bái kiến quốc sư. Không ai ngăn cản, cũng không ai lục soát. Ta thong thả bước vào quảng trường trên đài cao. Tần Chiêu tay cầm trường hương, trang trọng hứa hẹn sau khi mình đăng cơ sẽ vì nước vì dân. Phía sau hắn, hàng trăm bá quan quỳ rạp dưới đất, nhìn thiếu niên mặc long bào trên đài cao, tràn đầy khí phách. Ta không khỏi cảm thán thời gian thật vô tình.
Trong nháy mắt, cơ nghiệp của Tần quốc đã được xây dựng hơn vạn năm. Kính quốc sư mặc hứa, trẫm từ hôm nay đăng cơ, Tân hoàng đời thứ 79 của Đại Tần, Tần Chiêu, đăng cơ. Hoàng thượng vạn tuế vạn tuế vạn vạn tuế. Theo tiếng hô của lễ quan, vô số giọng nói vang lên, vang dội khắp hoàng cung. Giờ khắc này, Tân hoàng chính thức đăng cơ. Đột nhiên, mây đen che khuất mặt trời, trên trời vang lên tiếng sấm, như thể thiên binh vạn mã đang phi nước đại. Âm âm, một cơn gió mát nhẹ thổi qua, mang theo cảm giác ẩm ướt đã lâu không có. Tần Chiêu mừng như điên, phụ hoàng thật sự đã cầu được mưa lớn. Đúng lúc này, lễ quan hô lớn như chuông. Tân hoàng đăng cơ, trời ban cam nổ, đây là điềm lành trời ban. Đúng vậy, là cam nổ đó. Trong phút chốc, niềm vui của bá tánh xuất phát, tiếng hô vang vọng khắp hoàng cung. Hoàng thượng vạn tuế vạn tuế vạn vạn tuế. Bên ngoài hoàng cung, lão Tần hoàng nước mắt như cơn mưa này không chỉ cứu sống vô số sinh linh, mà còn củng cố vững chắc chính quyền của Tân hoàng. Lão Tần hoàng mặc kệ lời khuyên của người bên cạnh, dầm mình trong cơn mưa tầm tã, phấn khích chạy về phía quảng trường hoàng cung. Nhìn thấy vị quốc sư đang cầm ông tre nổi bật giữa đám đông, khoảnh khắc đó, ông ta lập tức hiểu ra mọi chuyện, vội vàng đến trước mặt ta, quỳ xuống, đa tạ quốc sư đã cứu vớt hàng triệu bá tánh Tần quốc của ta. Tần Chiêu và bá quan lúc này mới thoát khỏi niềm vui sướng, nhìn ta với ánh mắt vô cùng kính trọng. Thì ra là quốc sư. Tần Chiêu phình một tiếng quỳ xuống, đa tạ quốc sư đã ban tặng đại lễ. Chấm thay mặt hàng vạn bá tánh Tần quốc cảm tạ quốc sư. Ta khẽ gật đầu, cầm móng gỗ xoay người rồi biến mất trong không trung giữa làn sương. Cùng lúc đó, trong Ngự Tiên Tông, cái gì? Trận pháp bố trí ở Tần quốc bị phá rồi. Là ai dám phá hoại bố cục của tông ta? Trưởng lão, theo tin tức từ đệ tử đóng quân tại Lạc Thành của Tần quốc truyền về, là quốc sư của Tần quốc. Người này nghe nói là thái sư của Tần thái tổ từ vạn năm trước. Em rằng là một cường giả phân thần, sao không nói sớm? Chuẩn bị đi, ta sẽ đích thân đi thăm dò. Trưởng lão, tông chủ bọn họ đều biết, hơn nữa tông môn có quy định, không được tùy tiện ra tay với Tần quốc. Ta không nghe. Ban đêm, trong hoàng cung, tiếng khóc vang dội của trẻ sơ sinh vang lên trong phòng. Tỷ nữ vui mừng chạy ra khỏi phòng. Sinh rồi, mà con là Long Phượng thai. Tần Chiêu nhận được tin, vội vàng chạy về hoàng cung. Nhưng kỳ lạ là tiểu công chúa lại không khóc không quấy. Ngay cả thái y cũng không tìm ra nguyên nhân. Quan trọng là trẻ sơ sinh vừa ra đời, cũng không ai dám bắt mạch. Tần Chiêu nhìn kỹ, tiểu công chúa đang mở miệng, thở khò khe, giống như đang ngủ. Trẻ sơ sinh không thể tự hô hấp, phải dựa vào việc há miệng khóc để trao đổi không khí. Tiểu công chúa chỉ há miệng, không lẽ là bị câm sao? Tần Chiêu thở phào nhẹ nhõm. Hoàng thượng, người nên đặt tên cho chúng rồi. Đúng rồi, ai sinh ra trước? Bẩm hoàng thượng, là công chúa. Vậy gọi con bé là Tần Nguyệt Ảnh, thái tử sẽ là Tần Cảnh Bang. Đúng là một cái tên hay. Ta xuất hiện bên cạnh Tần Chiêu, thản nhiên gật đầu. Tần Chiêu mừng rỡ, quốc sư đến đây chắc chắn sẽ mang lại may mắn. Ta khẽ vất tay, ngón tay nhẹ nhàng điểm vào giữa trán tiểu công chúa mới sinh. Một linh hồn chưa trải qua luân hồi, mang theo ký ức của kiếp trước mà đầu thai. Loại người này hoặc là tu sáu cao thâm, hoặc là vận may cực tốt. Lúc này Tần Nguyệt Ảnh đang vô cùng phấn khích, không còn biết trời đất là gì. Trời ơi, mình nghe thấy gì thế này? Hoàng thượng, kiếp này mình lại đầu thai vào hoàng gia. Trong lúc cô ấy còn đang mơ mộng, bỗng nhiên trước mắt sáng lên, linh hồn như bị kéo vào một không gian kỳ lạ. Xung quanh non xanh nước biếc, chim hót hoa thơm. Một chiếc bàn được đặt ở trung tâm, bên cạnh bàn có một người đàn ông đẹp trai vô cùng. Tần Nguyệt Ảnh bất giác chảy nước miếng. Soái ca đẹp trai quá. Khoan đã, đây là giấc mơ của mình. Vậy có phải là mình có thể làm bất cứ điều gì mình muốn không? Tần Nguyệt Ảnh thử nắm lấy tay ta, còn thật hơn cả thật nữa. Ta sửng sốt, thản nhiên nhìn linh hồn trước mặt. Người đang làm gì vậy? Trời ơi, đẹp trai thì thôi đi, giọng nói còn dịu dàng như vậy. Kiếp trước chưa kịp chạm vào đàn ông đã chết rồi. Không ngờ ông trời lại yêu ái mình như vậy. Tần Nguyệt Ảnh bị mê hoặc đến không còn biết trời đất, trong lòng chỉ có một ý nghĩ, đây là chồng mình. Ông ấp, cô ấy không biết xấu hổ mà lao vào lòng ta. Thơm quá. Cô ấy bắt đầu dùng tay xé quần áo của ta. Nghĩ rằng đây chỉ là giấc mơ phong của mình. Một chút chắc không sao đâu. Cơ thể ta dâng lên một cảm giác khô nóng kỳ lạ. Mỹ thuật thật lợi hại. Ta vội vàng trấn áp cảm giác này, để lại hậu quả khó lường. Mặc kệ, Tần Nguyệt Ảnh há miệng cắn một miếng, không ngờ răng như cắn vào tấm sắt. Khoảnh khắc tiếp theo, tiếng kêu như heo bị chọc tiết. Cô ấy ôm miệng nhìn kỹ lại. Thứ mình đang ôm là một cây đại thụ. Quay đầu lại, soái ca bên bàn ở phía xa đang thản nhiên nhìn cô ấy. Tần Nguyệt Ảnh đỏ bừng mặt. Cô ấy nhớ rõ mình đã ôm soái ca mà. Trông có vẻ ngốc nghếch, chắc sẽ không ảnh hưởng đến cơ nghiệp của Tần quốc. Ta đứng dậy, biến mất khỏi không gian. Quốc sư, Nguyệt Ảnh con bé sao rồi? Thấy ta mở mắt ra, Tần Chiêu vội vàng hỏi. Vô hại, tuy có hơi ngốc một chút. Tần Chiêu không hiểu ý gì, vừa định hỏi thêm thì phát hiện quốc sư đã rời đi. Ở một nơi khác, ta xuất hiện trong sân quốc sư phủ, vừa ngồi xuống trước cửa, liền nghe thấy một giọng nói cung kính. Nhị trưởng lão Ngự Tiên Tông, Thái Vi, đến bái kiến quốc sư. Két, cánh cửa gỗ lim từ từ mở ra. Đa tạ quốc sư. Bên ngoài, Thái Vi dẫn ngực bước vào quốc sư phủ.
Có một biến số như vậy, hắn ta phải đến để điều tra cho rõ. Nếu vị quốc sư này thật sự đã sống vạn năm, Ngựa Tiên Tông thật sự không thể đắc tội, e rằng cần phải mời cả lão tổ ra mới có thể trấn áp được đối phương. Ta thản nhiên nâng chén trà, ngươi cũng xứng để thăm dò bổn tọa sao? Dù có mời lão tổ của ngươi ra cũng không trấn áp được bổn tọa đâu. Sắc mặt Thái Vi có chút khó coi, không ngờ vừa gặp mặt đã bị nhìn thấu ý đồ. Ngựa Tiên Tông vẫn còn ở nhân gian, lão tổ đã sống hơn 2 vạn năm, nhưng đối phương trong lời nói lại không hề nể mặt lão tổ, khiến Thái Vi nhất thời không biết phải làm sao. Hắn ta do dự một lúc rồi lập tức thay đổi sắc mặt, cười làm lành. Quốc sư hiểu lầm rồi, tại hạ ngưỡng mộ danh tiếng của quốc sư đã lâu, không ngờ quốc sư lại quen biết với lão tổ của ta. Thì ra đều là người một nhà. Ta thổi lớp hơi nóng trên trà, không thể nói là quen biết. Từng bị lão ta dùng mặt tát mấy cái, bây giờ nghĩ lại vẫn thấy tay còn đau âm ỉ. Dùng mặt tát mấy cái, Thái Vi không biết ta đang nói đùa hay nói thật. Nhưng dù thế nào, hắn ta cũng không dám ra tay thăm dò. He he, quốc sư tiền bối, ta có một tin tức nhỏ, Võ Đế tiền bối đã vẫn là kho báu mà ngài ấy để lại lúc sinh thời được giấu trong một bí cảnh này sắp mở ra. Tông ta muốn liên minh với tiền bối, cung cấp vị trí bí cảnh. Không có hứng thú, đừng làm phiền bổn tọa, ngươi có thể cút được chưa? Vâng. Thái Vi không dám nói thêm, quay người vội vàng rời đi. Võ Đế là tu sĩ mạnh nhất đại lục trong gần vạn năm qua, hắn không tin vị quốc sư này thật sự không có hứng thú. Bên ngoài, Thái Vi quay đầu nhìn quốc sư phủ, trông có vẻ lạnh lùng kiêu ngạo, không quan tâm đến bất cứ điều gì, nhưng thực chất trong lòng đang rất nóng vội muốn biết. Cứ chờ xem, sau khi ngươi không tìm được vị trí bí cảnh, nhất định sẽ đến tìm ta. Ta bất đắc dĩ lắc đầu, chỉ là một di sản của tu sĩ động hư kỳ, mà lại khuấy động cả đại lục. Vẫn là cuộc sống của ta yên bình hơn. Ha ha. Đến trưa, ta đến Lạc Thành dạo chơi. Ngoài Lạc Thành, ta chê ông đi trên con đường ở ngoại ông. So với sự ồn ào trong thành, ta thích sự yên tĩnh của núi rừng hơn. Phía trên con đường thỉnh thoảng có tu sĩ ngự kiếm bay qua. Đối với người thường, tu sĩ chính là tiên nhân thường thấy, đặc biệt là ở những nơi phồn hoa như quốc đô Lạc Thành của Tần Quốc. Nhưng điều đó không có nghĩa là tiên nhân không được tôn trọng. Ngược lại, nơi nào họ đến cũng như quân vương giá lâm. Thậm chí không ít người quỳ lại cầu xin tiên duyên. Mau nhìn kìa, là tiên nhân, ông lão bên cạnh ta chỉ vào 3 tu sĩ ngự kiếm bay tới, phấn khích nói với ta. Ta khẽ gật đầu. Ông lão thấy ta không có phản ứng, vô cùng thất vọng, lại thêm một kẻ không biết uy thế của tiên nhân. Đúng lúc này, ông lão phát hiện 3 người ngự kiếm đang bay về phía 2 người họ, vừa hoảng sợ vừa vui mừng, vội vàng quỳ xuống, tiểu nhân bái kiến tiên nhân. Các tu sĩ gồm 1 nữ 2 nam. Một trong 2 nam tu sĩ kiêu ngạo nói: "Này, ta hỏi người, Ngự Tiên Tông ở đâu?" Ông lão sợ ta cướp mất tiên duyên, vội vàng nịnh nọt, cười chỉ về một hướng: "Ngự Tiên Tông ở ngay kia, tiểu nhân có thể dẫn đường cho các vị." Nam tu sĩ đả văng ông lão: "Lão già, ta có hỏi ngươi đâu, ngươi dám xen vào, xin tiên nhân tha mạng." "Là tiểu nhân không phải." Ông lão đưa tay tự tát vào mặt mình, vừa tát vừa cười làm lành. Sau đó người đàn ông quay đầu nhìn ta: "Ngươi thấy bọn ta sao không quỳ xuống?" Ta khẽ cười: "Ngươi chịu nổi sao?" Người đàn ông xoa nắm đấm: "Bây giờ ngươi quỳ xuống cầu xin ta có thể xem xét chỉ đánh gãy một nửa, để lại cho ngươi nửa mạng, thế nào?" Ta đột ngột ra tay, túm lấy cổ người đàn ông. Người đàn ông giãy giụa, không nói được lời nào, cơ thể bốc lên ngọn lửa dữ dội. 2 người còn lại cùng ra tay nhanh như vậy, người trước mặt chắc chắn là tu sĩ. Nữ tu sĩ vội vàng lên tiếng: "Thả sư đệ của ta ra, chuyện vừa rồi chúng ta xóa bỏ." Hừ, một tiếng nổ lớn, người đàn ông nổ tung. Kỳ lạ là chỉ có linh lực mạnh mẽ nổ tung, chứ không có máu thịt. Điều này có nghĩa là linh lực cực kỳ bạo tàn. Điều này có nghĩa là tu sĩ đã hồn phi phách tán. Không nói sớm, ta thản nhiên phủ tay. Lần sau chú ý. Tiếp theo, 2 vị định xử lý thế nào? 2 người sợ hãi lùi lại, nhìn nhau, trong mắt chỉ có sự sợ hãi. Người đàn ông trước mặt ít nhất cũng cao hơn họ một đại cảnh giới. Đại sư huynh của họ chân đang run. Đa tạ tiền bối đã ra tay nghĩa hiệp. Tiểu sư đệ ngỗ ngược thành tính, chết không oan. Nữ tu sĩ không thể ngờ đại sư huynh luôn uy nghiêm lại quỳ gối trước kẻ thù, còn buông lời phỉ báng sư đệ của mình. Cô ta hung hăng nhìn ta: "Sư tôn của ta là tu sĩ xuất khiếu, ta đã thông báo cho sư tôn rồi, ông ấy sẽ không tha cho ngươi đâu." Rất mong chờ. Ta chế nhạo nhìn 2 người: "Hai người chỉ có một người được sống, sau 100 tiếng đếm, nếu còn sống thì cả 2 cùng ở lại đi." Nữ tu sĩ trừng mắt nhìn ta: "Ngươi xảo quyệt, muốn chúng ta tự giết lẫn nhau, ngươi cũng xứng sao?" Nữ tu sĩ chưa nói hết lời, một thanh kiếm sắc bén đã đâm xuyên qua ngực từ phía sau. Đồng tử của nữ tu sĩ không thể tin được nhìn thanh kiếm đâm xuyên qua cơ thể mình. Đây là vũ khí cô ta tặng cho đại sư huynh mà mình thầm yêu, lúc này lại đâm xuyên qua cơ thể mình. Bên tai vang lên giọng nói quen thuộc của đại sư huynh: "Sư muội, xin lỗi, ta muốn sống, xin lỗi đã để tiền bối chê cười. Là ta bị lợi ích che mở mắt, giết tiểu sư đệ rồi lại giết sư muội để bịt miệng." Hắn không chắc đối phương có tha cho mình không, cố ý đổ hết tội lên người mình để tăng thêm cơ hội sống sót. Kẻ giết người là tán tu, từng bước lừa gạt nam tử đó. Kẻ giết người là quốc sư của Tần Quốc Tinh Xuyên. Sư tôn của hắn biết đệ tử chết ở Tần Quốc sẽ không tìm thấy kẻ thù, sẽ trút giận lên cả Tần Quốc.
Bá tánh Tần Quốc rất tôn trọng ta không cần phải liên lụy đến bá tánh Tần Quốc. Nếu đối phương không biết điều mà trả thù bá tánh Tần Quốc, ta cũng không ngại diệt cỏ tận gốc, thuận theo nhân quả, giết sạch tất cả tu sĩ mà đối phương quen biết. Ngày hôm sau, ngoài quốc sư phủ vang lên một giọng nói trầm hùng, dạy dỗ đồ đệ không nghiêm, tán tu. Sở Thiên Hùng dẫn nghịch đồ đến thỉnh tội, xin tôn giả xử phạt, tự chặt một tay rồi cút ra ngoài. Sau này nếu bổn tọa phát hiện có tu sĩ làm càn ở Tần Quốc, giết không tha. Vâng. Ngoài phủ vang lên hai tiếng vũ khí sắc bén, chặt đứt một bộ phận cơ thể. Ngoài quốc sư phủ xuất hiện người tàn tật. Không may mắn, không có lần sau. Cút đi, Tạ quốc sư. Ngoài quốc sư đã có tung tích. Sở Thiên Hùng nhặt cánh tay bị chặt, thi triển pháp thuật nối lại, rồi nối lại cho đồ đệ đáng ngất xỉu bên cạnh. Trang trọng cúi đầu rồi rời đi, không thể đắc tội. Ngay khi nhận được tin, hắn đã nghĩ cách xử lý vị quốc sư phàm gian này. Kết quả sau khi hỏi thăm mới biết, đến bây giờ ít nhất cũng là cường giả phân thần. Tiên nhân đích thân đến quỳ lại xin lỗi. Chuyện này truyền ra, danh tiếng của quốc sư lại một lần nữa vang dội khắp Tần Quốc. Nghe nói quốc sư đã bế quan nhiều năm, lẽ nào ngài ấy đã xuất quan? Đại điển đăng cơ của Tân Hoàng, trời ban cam lẽ nào đó thật sự là thủ đoạn của quốc sư? Hôm sau, thưa quốc sư, đại lục linh khí phục hồi, Tần Triều muốn đại tần toàn dân tu tiên, đặc biệt đến cầu kiến quốc sư. Tân Hoàng quỳ lạy bên ngoài quốc sư phủ, két, cánh cửa gỗ lim từ từ mở đón khách, có nghĩa là việc này có Tần Triều mừng rỡ. Không quên, ta đang ngồi trên một phiến đá dưới gốc cây cổ thụ, mắt khép hờ, miệng khẽ động. Tại sao Tần Triều không dám sơ suất, cung kính đến trước mặt ta, quỳ xuống, thẳng lưng nói, quốc sư, đêm qua đại lục linh khí phục hồi, gấp hơn 10 lần trước đây. Tần Quốc ta có hơn 100 trẻ em, không cần sự hỗ trợ của Bảo Vật Tông môn, đã trực tiếp thức tỉnh linh căn. Con nghĩ đây là một cơ hội để đại tần của ta phồn thịnh, đặc biệt đến cầu xin một bộ công pháp tu luyện. Ta lạnh lùng mở mắt, tu chân giới chém giết không ngừng, một khi đã chọn thì không còn đường lui. Quan trọng hơn là số lượng tu sĩ tăng vọt, cuộc sống của bá tánh Tần Quốc khó tránh khỏi bị ảnh hưởng, thậm chí sẽ bị kẻ mạnh tùy ý tàn sát. Tần Triều khẽ chắp tay, những điều này đêm qua con đã suy nghĩ, bởi vì hắn biết những chuyện phiền phức này. Ngự Tiên Tông mà họ dựa vào cơ bản sẽ không ra nữa. Linh khí phục hồi, tu sĩ ngày càng nhiều, triều đại đại tần không thể giữ được cơ nghiệp vạn năm này, thà đánh cược một lần. Thấy vậy, ta lấy ra một cuốn sách cổ. Công pháp này tên là Ngũ Hành Quyết, là công pháp rèn luyện cơ thể phổ biến ở thượng giới. Ngươi có thể sao chép một bản để trao đổi công pháp hoặc vũ khí với các tông môn khác. Ở Lạc Thành này có bổn tọa. Gió vẫn chưa nổi lên, Tần Triều run rẩy vì phấn khích, hai tay kích động nhận lấy công pháp. Tạ ơn quốc sư, nó không giống với các loại vũ khí chiến đấu. Công pháp là sự truyền thừa của tu giả có vũ khí và thực lực mạnh mẽ. Nhưng nếu không có công pháp, tu sáu sẽ không thể tiến triển. Các tiên tông làm thế nào để kiểm soát số lượng tu giả? Chính là kiểm soát công pháp truyền thừa không để lọt ra ngoài. Trở về tầm cung, Tần Triều lại bí mật triệu tập ám vệ, tất cả đều là những người trung thành mà hắn bồi dưỡng từ nhỏ. Không chút do dự, hắn để từng người một chạm vào công pháp. Linh căn của những ám vệ này đã thức tỉnh, không hề yếu hơn những đại thần kia. Vừa nhìn đã biết là kỳ tài tu luyện. Hắn dường như đã thấy được khi quân đội đại tần gặp phải kẻ địch, anh dũng phi thường, cảnh tượng hủy thiên diệt địa, một tin tức chấn động cả đại lục. Các đại tiên tông ma môn, Tân Hoàng đế sở hữu công pháp truyền thừa từ thượng giới. Một lời nói dấy lên ngàn cơn sóng. Kể từ khi vò đế ngã xuống, đại lục liên tiếp xuất hiện những chuyện kỳ lạ. Đầu tiên là linh khí hồi sinh, sau đó là nước Tần nắm giữ công pháp thượng giới. Các tiên tông ma môn lần lượt cử đại diện, mời Tần Triều đến làm khách. Nhóm nhanh nhất ta đến Lạc Thành. Sáng sớm, cánh cửa lớn của quốc sư phủ từ từ mở ra. Ta tay cầm ông trắng, một tay chắc sau lưng ung dung bước đi. Gần vạn năm ẩn mình, khiến nhiều con kiến đã quên đi sự kính sợ. Đôi mắt ta lạnh băng, bước trên phiến đá xanh không nhanh không chậm. Hai bên đường có vô số tu giả đang ẩn nấp. Đột nhiên, trời kéo mây đen kịt, sấm sét vang trời, mưa gió sắp kéo đến. Các tu giả ẩn trong bóng tối cười nhạo. Ngay cả chúng ta mai phục cũng không phát hiện, hắn chắc chắn đã nỏ mạnh hết đà. Đạo hữu, giết! Mưa lớn ào chút xuống. Trong màn mưa, từ phía tám hướng đều là tu giả, ánh sáng từ các loại pháp thuật lấp lóe. Ta vẫn điềm nhiên tiến về phía trước, xem các tu giả xung quanh như không có gì. Rất nhanh, ngoài hoàng cung có một chiếc ông giấy, bóng người áo trắng dần dần bước ra từ màn mưa. Lính gác hoàng cung vừa nhìn đã biết là ai, vội vàng tiến lên quỳ lạy. Quốc sư, thần đi thông báo cho hoàng thượng ngay. Ta khẽ giơ tay, không cần, hãy phái người đi dọn dẹp rác rưởi trên con đường đến quốc sư phủ. Viên lính gác không hiểu, ai dám vứt rác trên con đường của quốc sư phủ chứ? Hắn cũng không dám hỏi nhiều, chỉ biết tuân mệnh thi hành. Sau khi ta rời đi, thị vệ lập tức thông báo việc này cho thống lĩnh. Thống lĩnh nghe xong liền nổi giận, thằng nào to gan lớn mật thế, dám vứt rác trên đường của quốc sư? Để ta tra ra được, chu di cửu tộc nhà nó. Nhưng khi đến con đường đó, thống lĩnh thị vệ chết lặng. Nhìn từ xa, trên con đường phía trước, thi thể đủ loại chất chồng như núi. Mỗi thi thể đều có vẻ mặt dữ tợn, kinh hoàng, như thể đã thấy thứ gì đó vô cùng khủng khiếp. Đội trưởng, hình như họ bị dọa cho đến chết. Một thị vệ kinh nghiệm đầy mình mặt tái mét, nói. Thống lĩnh hít một hơi thật sâu,
Tất cả chuyển ra ngoài thành tìm một khu rừng, treo hết thi thể lên cây để cảnh cáo các tiên tông ma môn. Quốc sư Đại Tần không thể bị sỉ nhục. Trên con đường yên tĩnh của Lạc Thành, người đi đường dần đông đúc trở lại, các cửa hàng và gánh hàng rong bắt đầu hoạt động. Lúc này là giờ lâm chiều của nước Tần. Đại diện các tông môn trên đại lục đang gây hấn trên điện đường. Hoàng thượng, lão đạo là trưởng lão đại diện của Phong Hoa Tông. Phong Hoa Tông mời hoàng thượng đến Phong Hoa Tông làm khách. Nếu hoàng thượng không đi, tông chủ nhà ta sẽ không vui. Phong Hoa Tông là nơi non xanh nước độc, nghèo nàn cằn cỗi, có gì hay mà đi. Thánh nữ Huyết Nguyệt Lâu của ta đã ngưỡng mộ đại danh của hoàng thượng, muốn mời hoàng thượng đến làm khách, bàn chuyện nhân sinh lý tưởng. Một lỗ đạo đức giả muốn cướp công pháp của người ta thì nói thẳng ra, vòng vo tam quốc làm gì? Hoàng đế nhóc con, ta nói thẳng luôn nhé. Nếu ngươi biết điều thì giao công pháp cho Tu La Nhai chúng ta sẽ xem xét tha cho nước Tần các ngươi một con đường. Ngươi đừng hòng trông cậy vào cái gã quốc sư trò má đó. Nghe những lời lẽ ngang ngược của các đại diện tiên môn này, Tần Chiêu đứng ngồi không yên. Du Hàn đã lường trước được, nhưng không ngờ một bộ công pháp lại có thể khiến họ không tiếc trở mặt. Trong điện đường, những vị võ tướng thường ngày múa đao cầm khi thấy hung hổ giờ lại cúi gằm mặt, dù nắm chặt tay nhưng không dám hó hé. Các văn quan thường ngày tranh cãi đến đỏ mặt tía tai còn thảm hơn, chỉ biết dạ dạ vâng vâng, chân run cầm cập. Các vị, quốc quân Đại Tần của ta trăm công nghìn việc, chính sự bận rộn, thực sự không có thời gian đến thăm. Hay là lão hủ thay mặt quốc quân đến thăm các tông môn thì thế nào? Nào ngờ lời nói của thừa tướng lại bị các đại diện cười lạnh. Thậm chí có người còn đá bay thừa tướng. Cái thá gì, ngươi cũng xứng nói chuyện với lão phu sao? Cùng lúc đó, ta tay cầm ông tre từ từ bước vào cung điện. Quốc sư, Tần Chiêu mừng rỡ, không mang đến hình tượng quân vương, đích thân chạy đến trước mặt ta quỳ xuống. Ngài cuối cùng cũng đến rồi. Lúc này, trong đại điện im phăng phắc, ngay cả đại diện Tu La Nhai vừa rồi còn khí thế hung hổ, cũng không dám nói gì. Ta hờ hững liếc một vòng, đứng dậy đi, ta chỉ đến xem thôi. Quốc sư, mời ngồi. Tần Chiêu vội vàng nhường đường, mời ta ngồi lên ngai vàng của hoàng đế. Không từ chối, ta đi thẳng đến ngồi lên bảo tọa của hoàng đế. Tần Chiêu thì sai người mang đến một chiếc ghế, ngồi ở bên dưới bảo tọa. Các vị đại diện tiên tông ma môn, lời vừa rồi trẫm chưa nghe rõ, mời các vị nhắc lại một lần nữa. Sự có mặt của ta khiến Tần Chiêu có thêm chỗ dựa, giọng điệu nói chuyện cũng ngông cuồng hơn nhiều. Đại diện Tu La Nhai ngạo mạn nhất lúc này lại khum núm, cúi đầu không nói lời nào. Chết tiệt, sao hắn lại xuất hiện ở đây? Chẳng lẽ trưởng lão bọn họ đã thất bại? Phải rồi, ta đột nhiên chen vào. Vừa rồi ta thấy lão già kia bị người ta đánh bay ra ngoài. Là ai đánh? Đại diện Tu La Nhai nghiến răng. Lão tử đánh đấy thì sao? Là lão ta ăn nói hỗn xược trước, sỉ nhục tiên nhân là ta chỉ làm theo quy tắc của tu chân giới thôi. Ta lạnh lùng nhìn lão già. Tu chân giới quy định không được can thiệp vào chuyện phàm giới, nếu không họ của tự gánh. Nếu họ đã xáo phạm quy định của tu chân giới, vậy thì cứ xử theo pháp luật của nước Tần, kéo súng chém đi. Đại diện Tu La Nhai vô cùng kinh hãi. Các ngươi dám? Nói cho các người biết, Đông lão tổ của ta đã xuất quan rồi. Ngoài điện, một hàng cấm quân xếp hàng đi vào. Đây là lần đầu tiên họ đối đầu với tiên nhân. Không sợ chết thì cứ đến đây, chỉ là quân đội bình thường thôi. Đại diện Tu La Nhai khẽ thở phào nhẹ nhõm. Ngay lúc hắn định ra tay, toàn thân linh lực tan biến, cơ thể bị giam cầm tại chỗ. Đại diện Tu La Nhai hoảng sợ hét lên. Chết tiệt, người đã làm gì? Các đại diện tông môn khác thì hoảng sợ không yên. Một tu giả trúc cơ kỳ lại không có sức phản kháng. Chẳng lẽ là ánh mắt của họ đồng loạt nhìn về phía ta, đối diện với ánh mắt lạnh như băng của ta, cơ thể họ bất giác run lên. Họ như thấy được biển máu núi xương, lại như rơi vào hầm băng, vội vàng cúi đầu không dám nhìn lại, lập tức xử trảm. Theo sau tiếng chảm từ ngoài cửa, tiếng đại đao chém qua da thịt vang lên. Ta lạnh lùng nói, công pháp thượng giới ta còn rất nhiều, các ngươi hà tất phải bỏ gần tìm xa, nếu muốn thì cứ đến tìm bản tọa, không dám sao? Các đại diện tiên tông ma môn đều cúi đầu. Đại diện Huyết Nguyệt Lâu mỉm cười nói, quốc sư tiền bối, thánh nữ Huyết Nguyệt Lâu chúng tôi thực sự ngưỡng mộ uy danh của Tần Hoàng, thật lòng mời ngài ấy đến làm khách, ngắm hoa thưởng nguyệt. Chuyện đó đơn giản thôi mà, để năng ta vào Đại Tần làm phi tần là được rồi. Giọng điệu bình thản của ta như mang theo một sự uy nghiêm không thể chống lại. Phải rồi, các vị tiên nhân đến Đại Tần của ta triều kiến dâng lễ, chắc đã chuẩn bị cả rồi nhỉ? Tần Chiêu nói. Các đại diện thế lực mặt mày đau khổ, cố gắng nặn ra nụ cười. Đương nhiên đã chuẩn bị, đây là một cây tiên dược. Sao, một cây dược thảo rác rưởi cũng dám đem ra làm lễ vật? Ta lạnh lùng chế nhạo khiến vị đại diện kia mặt đỏ bừng, thu lại dược thảo, nén đau lấy ra một cây tốt hơn. Các đại diện thế lực khác thấy vậy, lặng lẽ thu lại những bảo vật cấp thấp định lấy ra cho qua chuyện, nén đau đổi sang loại cao cấp hơn. Cuối cùng buổi lâm triều dài đằng đẵng cũng kết thúc, các thế lực bỏ chạy toán loạn. Gần như cùng một lúc, tất cả đại diện thế lực quyết định rời khỏi Lạc Thành ngay lập tức, chỉ vì họ nhận được tin tức liên minh 1 vạn tu giả đến mai phục ngoài quốc sư phủ. Không một ai sống sót, trong đó có cả 3 cường giả phân thần kỳ dẫn đầu. Ngay cả cường giả phân thần kỳ cũng không cản được hắn một khắc, huống chi là những con tôm tép như họ. Trong hoàng cung, Tần Chiêu đích thần rót trà cho ta, dám hỏi quốc sư có nhận đồ đệ không? Con gái của ta cứ nằng nặc đòi tu tiên. Ta nhàn nhạt nâng chén trà, già rồi. Ta không trả lời thẳng, mà nói ra một câu khó hiểu. Tần Chiêu lập tức hiểu ra, đối phương chính là lời nhận đồ đệ dạy dỗ, nhưng hắn vẫn muốn cố gắng,
Quốc sư, Nguyệt Ảnh bẩm sinh thông minh, mới 1 tháng rưỡi, đã biết chạy, biết nhảy, biết làm thơ, nghĩ tư chất tu luyện sẽ không quá tệ. Ta thản nhiên, không phải ngươi có một bộ công pháp rồi cứ sao? Thuận theo tự nhiên đi. Tần Chiêu cười khổ, không mở miệng cầu xin nữa, hắn tự trách mình lúc đó đã bốc đồng, cá cược làm thơ với con gái. Ai ngờ một cô bé 1 tháng tuổi lại có thể xuất khẩu thành thơ, vượt qua cả phần lớn học sĩ. Đột nhiên, một cái đầu trẻ con mú mĩm đáng yêu ló ra ngoài hoa viên, nghiêm túc nhìn chằm chằm vào ta, trông quen mình quá. Mình đã gặp trong mơ, còn trêu chọc người ta nữa. Ha ha, Nguyệt Ảnh, không được vô lễ. Đây là quốc sư của Đại Tần chúng ta. Tần Chiêu cười nói. Tần Nguyệt Ảnh đột nhiên thấy khóe miệng ta nhếch lên, bóng dáng hoàn toàn trùng khớp với người đàn ông trong giấc mơ. Quốc sư, đó không phải là mơ. Trong khoảnh khắc, Tần Nguyệt Ảnh hiểu ra đầu đuôi câu chuyện. Khuôn mặt nhỏ nhắn đỏ bừng, xấu hổ định chạy ra ngoài. Tần Chiêu nhanh tay lẹ mắt, túm lấy cổ áo sau của con bé nhấc lên. Nguyệt Ảnh, đây là quốc sư, mau chào hỏi đi. Tần Nguyệt Ảnh sinh ra ngày thứ 3 đã mở mắt, ngày thứ 5 nói năng rõ ràng, ngày thứ 7 đã ngâm thơ văn rành mạch, có thể tự mình đứng vững, được mệnh danh là thần đồng Đại Tần. Tần Nguyệt Ảnh giật mình, đối phương sẽ không nói ra thân phận của mình chứ? Nếu Tần Chiêu, người cha hồi này, biết được thân phận xuyên không của mình, Tần Nguyệt Ảnh càng nghĩ càng sợ, ánh mắt tội nghiệp cầu xin nhìn ta. Ta nhấp một ngụm trà. Nghe nói người biết làm thơ, không biết là bài nào. Tần Chiêu chen vào, cười nói, thưa quốc sư, đúng vào lúc linh khí đại lục hồi sinh 1 tháng trước. Nhà đầu này một câu đã khiến trẫm thua thảm hại. Hình như là, bỗng như một đêm gió xuân về, ngàn cây vạn cây hoa lên nở. Ta vẻ mặt mờ mịt, Bạch Tuyết cả tổng vụ phản quan quy kinh. Đồng tử của Tần Nguyệt Ảnh đột nhiên mở to nhìn ta. Cô bé không ngờ đối phương cũng là người trái đất. Và kể từ khi ta xử tử Tu La Nhai ngay tại chỗ, các đại tiên tông đã ngầm chỉ thị hai nước khác và man tộc liên thủ. Họ chia 3 đường cùng tiến, dự định hội quân ở Lạc Thành, chuẩn bị cùng nhau liên hợp tiêu diệt nhà Tần, đoạt lấy công pháp thượng giới. Một khi ta can thiệp vào chuyện phàm gian, những kẻ đạo đức giả trong tu chân giới sẽ có cớ, chắc chắn sẽ liên thủ vây công quốc sư. Cô bé biết quốc sư rất lợi hại, nhưng không cho rằng đối phương có thể thách thức cả tu chân giới. Lúc này trong quốc sư phủ, về nói với cha ngươi, bảo quân đội rút lui, chuyện này ta sẽ ra tay. Tần Nguyệt Ảnh kinh ngạc nói, ngươi muốn xáo phạm quy tắc của tu chân giới, thách thức cả tu chân giới ư? Không sợ bị kiếm cớ sao? Quy định hàng đầu của tu chân giới là tiên nhân không được can thiệp vào chuyện của người phàm. Ánh mắt ta dần trở nên lạnh lùng, cái quy tắc rách nát do bọn chúng chính mình lại không tuân thủ, để kẻ xấu tùy ý phá hoại mà không trừng phạt, đúng là được voi đòi tiên. Bản tọa cũng không ngại để tu chân giới này thay trời đổi đất, đợi đến khi ba quân của chúng hội hợp, chính là ngày tàn của chúng. Tần Nguyệt Ảnh vô cùng tán thành, được. Ta về thương lượng với phụ hoàng, bảo ông ấy mở một con đường để chủ lực 3 nước đến hội quân ngoài Lạc Thành. Đến lúc đó đóng cửa đánh chó. Ở một nơi khác, bên trong Ngự Tiên Tông, các cường giả hàng đầu đại lục đều tụ tập ở đây. Người có được công pháp thượng giới sẽ phất lên như diều gặp gió. Trên bề mặt chỉ có 5 cường giả hợp thể kỳ, hàng trăm cường giả phân thần kỳ. Họ đoán rằng ta cũng giống như Võ Đế, là đại năng động hư kỳ, không dám tùy tiện ra tay, nên mới dùng hạ sách này. Nếu ta không can thiệp vào chuyện của nước Tần, họ sẽ dễ dàng có được công pháp thượng giới. Nếu ta can thiệp, những lão già kia nhất định sẽ ra tay, bảo vệ quy tắc của tu chân giới. Đến lúc đó có thể đoàn kết toàn bộ sức mạnh của tu chân giới để giết một vị động hư kỳ là chuyện dễ như trở bàn tay. Cùng lúc đó, trên chiến trường ngoài Lạc Thành, rút lui, một mệnh lệnh được truyền ra trong quân Tần. Các tướng sĩ mệt mỏi như chút được gánh nặng, vừa đánh vừa lui. Đây vốn là một trận chiến không có gì bất ngờ. Các tu giả trà trộn trong quân địch ngay từ đầu đã chém giết các đại tướng của nước Tần. Tiên Tông nói là không can thiệp vào chuyện phàm gian, kết quả lại lén lút đánh úp sau lưng, giáp vào vũ khí của các tướng địch trong tam quân nước Tần. Rõ ràng là tiên khí. Đại quân 3 thế lực không dừng lại, không ngừng ngựa, chạy suốt đêm, tiến thẳng đến Lạc Thành. Vì là hành quân cấp tốc, họ không mang theo nhiều lương thực, đi đến đâu cướp đến đó. Một số binh lính đói đến mức không chịu nổi, giơ trường đao lên với những người tị nạn không còn gì cả. Nơi nào đi qua, cỏ không mọc, xương trắng đầy đồng. Vô số ngôi làng vừa bị quân đội phía trước cướp sạch. Quân đội đến sau không có thức ăn liền ra tay với họ, bắt người làm thịt. Trong quốc sư phủ, không xong rồi quốc sư. Tần Nguyệt Ảnh vội vàng xông vào sân. Những người đó điên rồi, họ đi trên đường gặp người là giết, lấy thịt người để qua cơn đói. Nếu người có khả năng thì hãy cứu họ đi. Ta vẻ mặt bình tĩnh, đây mới là chiến tranh thực sự. Ma tu vì tu sáo, ăn sống các tu giả khác còn tàn nhẫn hơn thế này hàng chục lần. Cuộc sống của bá tánh nước Tần mấy chục năm gần đây quá yên bình. Yên bình đến mức họ quên đi cả sự quên đi cả thù hận, không còn huyết tính nữa. Sau đó ta xách cổ áo con bé lên. Đi thôi. Tần Nguyệt Ảnh chỉ cảm thấy trước mắt mờ đi, mình đã xuất hiện trên không trung. Con bé kinh hãi phát hiện mình đang cơi gió trên lưng Phượng Hoàng. Một tiếng kêu vang hóa thành một luồng sáng bay về khu vực bị chiếm đóng của nước Tần. Các vị tiền bối của Ngự Tiên Tông vừa nhận được tin, quốc sư rời Lạc Thành, đi thẳng đến chỗ đại quân man tộc. Rất tốt, hôm nay nếu hắn dám ra tay, chính là trở thành kẻ địch của tất cả tu giả trên đại lục. Đại quân man tộc vừa cướp bóc xong một Thanh Chi chỉ có một số ít quân đội đồn trú, lúc này đang nhóm lửa nấu cơm. Sở dĩ được gọi là man tộc, không chỉ vì họ ngang ngược vô lý, mà còn vì họ thích ăn thịt người. Nếu không có Tiên Tông can thiệp,
Man tộc đã sớm bị liên quân nhân tộc tiêu diệt, làm sao có thể tồn tại đến ngày nay. Phượng Hoàng lóe lên rồi đến, trong tay ta xuất hiện trường kiếm, một kiếm chém ra. Một luồng kiếm khí vô biên tuôn ra. Phàm là người của Man tộc, chạm vào là chết. Chỉ trong nháy mắt, quân đội trăm vạn người tan thành tro bụi. Ngay sau đó, ta đưa Tần Nguyệt Ảnh xuất hiện trên tường thành. Tại sao? Một người phụ nữ mắt tròng oán hận nhìn ta. Tại sao bây giờ mới đến? Người phụ nữ oán độc nói, ngài rõ ràng có năng lực. Tại sao không đến sớm hơn? Ta lạnh lùng nhìn người phụ nữ, có tức giận thì trút lên kẻ thù, lại đi trách móc người cứu mình. He he, trong tay ta xuất hiện trường kiếm, bản tọa cái gì mà phải cứu Tần Nguyệt Ảnh thấy vậy, vội vàng nắm lấy ống quần ta lắc đầu, đừng. Bà ấy chỉ là mất người thân nên nhất thời kích động thôi. Ta hất Tần Nguyệt Ảnh ra, trước mặt những người còn sống sót, giết chết người phụ nữ. Nực cười, ai quy định bản tôn nhất định phải cứu ngươi? Ngươi không nên giết bà ấy. Trên tường thành chỉ có ta và Tần Nguyệt Ảnh đứng gác ở đây, chờ đợi các cường giả của tu chân giới đại lục đến. Nghe lời Tần Nguyệt Ảnh nói, ta có chút không vui. Bản tọa không phải người tốt gì đâu, lát nữa sẽ có vài con tôm tép đến gây chuyện. Ngươi trốn xa một chút, sợ ngươi nôn ra người ta. Ngay lúc hai người đang nói chuyện, một đám mây đen che trời phủ đất. Bầu trời u ám không chút ánh sáng, như thể màn đêm buông xuống, tựa như hoàng hôn của ngày tận thế. Đồng tử của Tần Nguyệt Ảnh co lại, đôi chân ngắn cũng run lên. Trên bầu trời thành trì, vô số tu giả tỏa ra ánh sáng, như thể thiên thần hạ phàm. Ánh mắt lạnh lùng nhìn về phía ta, các hạ ra tay chém giết hàng triệu sinh linh. Năm xưa, các lão tổ tiên tông Ma môn chúng ta đã quy định tu giả không được tùy ý can thiệp vào chuyện phạm nhân. Đây là có ý gì? Ta ngước mắt lên, nói nhiều. Không khí trong vòng 10 dặm nơi đây không y lưu chuyển, đạo quang pháp tắc lấp lóe. Những người chất vấn ta còn chưa kịp phản ứng, một sức mạnh kinh hoàng đột nhiên đè lên người họ, ép họ rơi xuống mặt đất. Gần như ngay lập tức, tất cả tu giả rơi tự do xuống mặt đất. Tất cả pháp thuật, phi hành tọa kỵ, thậm chí cả linh hồn cũng bị áp chế xuống mặt đất. 5 cường giả hợp thể kỳ có mặt, đều là những kẻ có uy tín như nhà nho nói lời tọa phá vỡ quy tắc các người đặt ra. Các người ai có ý kiến? Ta bá đạo ngồi trên tường thành, một thanh đại đao cắm bên cạnh. Bên cạnh là Tần Nguyệt Ảnh sợ hãi co rúm lại, mắt sáng như sao, lén lút nhìn ta, thỉnh thoảng lại nuốt nước bọt. Đẹp trai quá, đừng tưởng ngươi cấm không thì chúng ta sẽ sợ. Chúng ta đông người như vậy không phải để ăn chay đâu. Một cường giả phân thần kỳ còn chưa nói hết lời, một thanh đại đao đột nhiên xuất hiện trước mắt hắn, xuyên thẳng qua cơ thể, thân hồn còn chưa kịp chạy thoát đã hồn bay phách lạc. Thằng nhãi, dám hỗn xược! Một lão già hợp thể kỳ nổi giận, tay cầm trận kỳ, đột nhiên ngưng tụ trận pháp nhốt ta vào trong. Ta nhìn thấy trận pháp yếu ớt xung quanh, bước một bước, thật xúc địa thành thốn, lao thẳng đến lão già. 4 cường giả hợp thể kỳ dẫn đầu có mặt, còn chưa kịp phản ứng, thân hồn đã bị nuốt chửng sạch sẽ. Ta cắm đại đao xuống đất, bóng dáng lóe lên, xuất hiện trên tường thành. Cho các ngươi một nén nhang thời gian, người chém giết được một tu giả có thể an toàn rời đi. Muốn rời đi, ít nhất phải mang theo mạng của một đồng bạn. Ta còn là sự kính sợ. Thả vài con tôm tép đi. Phía dưới, các tu giả nhìn nhau, đều cảnh giác. Đối phương có thể dễ dàng chém giết 5 đại cường giả hợp thể kỳ. Đối phó với họ, thậm chí chỉ cần thổi một hơi là có thể tiêu diệt toàn bộ. Mọi người đừng bị lừa, nếu chúng ta liên thủ. Một kẻ yếu vừa muốn kích động mọi người liên thủ, kết quả ngay sau đó bị cả đám tấn công. Tần Nguyệt Ảnh nhìn cảnh tượng pháp thuật bay loạn xạ phía dưới, chém giết thảm khốc. Nếu họ thực sự giết được một tu giả, ngươi sẽ để họ đi sao? Đương nhiên, bản tạ nói lời giữ lời. Nhìn vào hành sáu hiện tại của ngươi, hoàn toàn là một đại phản diện. Theo diễn biến trong tiểu thuyết, sẽ có nhân vật chính trốn thoát khỏi tay ngươi, ghi hận ngươi trong lòng. Thế là khổ công chăm chỉ tu luyện, tu 6 tiến bộ vượt bậc, vượt qua ngươi, rơi vào lúc ngươi đứng ở đỉnh cao huy hoàng nhất, đạp ngươi dưới chân. Ta trợn mắt, đọc nhiều tiểu thuyết quá rồi đấy. Đúng là có một số kẻ khí vận chi tử, tu 6 sẽ tiến bộ vượt bậc, nhưng muốn vượt qua ta chẳng khác nào người si nói mộng. Tần Nguyệt Ảnh nghiêm túc nói, 30 năm Hà Đông, 30 năm Hà Tây. Đừng khinh thiếu niên nghèo. Nghe nói một vị thế gian tung hoành đã từng chết trong tay một tên nhóc xuất thân tầm thường, chỉ tu luyện hơn 100 năm. Ta dùng mình, hình như cũng có lý. Sau trận chiến này, các tiên tông ma môn trên đại lục đều náo loạn. Hôm nay Thiên Cơ Các vô cùng náo nhiệt. Những tu giả thường ngày thấy đầu không thấy đuôi, tụ tập trước Thiên Cơ Các, chặn quốc sư nước Tần này lại. Rốt cuộc là tình báo gì báo cho ta? Không lâu sau, quản sự Thiên Cơ Các vội vã chạy tới. Các vị đạo hữu, ta và các chủ vừa mới suy diễn, vị quốc sư đó đã quy hạc về Tây rồi. Cái gì? Có để lại gợi ý hay dấu vết gì không? Quản sự lắc đầu, vừa bắt đầu tính toán, thân thể đã nhanh chóng già đi, cuối cùng hóa thành tro đen. Khi chuyện quốc sư xáo phạm quy tắc của giới tu chân, dùng sức một người không thể cản phá, đánh bại lão tổ giới tu chân là chuyện thường. Đại lục một trận chấn động, các chủ Thiên Cơ Các vẫn lạc. Tin tức truyền ra lần nữa đẩy sự việc lên cao trào. Có người lấy ra sử sách gia tộc, trên đó ghi lại rằng vạn năm trước quốc sư đã trong nháy mắt giết chết cường giả hợp thể kỳ. Danh tiếng của quốc sư Tần Triều hoàn toàn vang dội khắp đại lục. Vô số thế lực mang theo hậu lễ đến Lạc Thành xin lỗi tạ tội. Thời gian lặng lẽ trôi qua,
Do linh khí đại lục tăng vọt, toàn dân đều tu luyện, quy tắc do giới tu chân đặt ra bị thách thức. Nhiều thế lực không ngừng lớn mạnh. Chịu ảnh hưởng đầu tiên chính là các nơi ở Tần Quốc, hoặc là bạo loạn không ngừng. Thậm chí có gia tộc tạo phản, độc chiếm một khu vực. Sự khiêm tốn nhượng bộ của thế hệ tu giả cũ ngược lại khiến cho thế hệ tu giả mới dạ tâm và tự tin không thể ngăn cản. Rất nhiều tu giả Tần Quốc, ý nghĩ đầu tiên chính là đánh bại quốc sư, dẫm lên danh tiếng của đối phương để đi lên. Sự tự tin do sức mạnh mang lại khiến họ quên mất mình là ai, tự cho mình là thiên tri kiêu tử. Quốc sư là cái thá gì? Ta, Lý Nhị Ngưu, không đúng phục. Vậy, tự mình hưởng thụ đãi ngộ của quốc sư mà không làm chút chuyện tốt nào cho Tần Quốc. Ta, Vương Quyền, cũng không phục. Bảo hắn cút khỏi Lạc Thành. Bên ngoài Lạc Thành, nhiều người dân tụ tập dưới tường thành, chút ra sự bất mãn đối với ta. Vị tướng quân trên tường thành sắc mặt khó coi, chỉ vào những người tụ tập gây rối dưới thành mắng, cản rỡ. Quốc sư đại nhân, không lấy của các người một xu một hào, không tiếc hao tổn pháp lực thì pháp dáng cam nộ, cứu vô số bá tánh Tần Quốc. Các người hơi có chút tài liền vong ân bộ nghĩa, có khác gì lũ súc sinh. Ở một bên khác trong hoàng cung, bỏ cả tay chân, vội vã chạy vào tẩm cung của Tần Hoàng. Hoàng thượng, An Tướng Quân canh giữ cửa Bắc Lạc Thành bị người ta đả thương nặng, bây giờ đang hấp hối, đang được cấp cứu. Tần Chiêu đập mạnh bàn. Có chuyện gì vậy? Thái giám run rẩy nói. Là đám vô lại gần đó tụ tập gây rối, sỉ nhục hoàng thượng, sỉ nhục quốc sư. An Tướng Quân nghe thấy liền xông thẳng xuống định giết chúng. Không ngờ đối phương có chút thiên phú tu luyện, lại đạt đến luyện khí tầng 6. An Tướng Quân phải tốn rất nhiều sức mới đánh bại được hắn. Ngay lúc đó, những tên vô lại khác cố tình sỉ nhục quốc sư, vây công đánh An Tướng Quân bị thương nặng. Ban đầu để đảm bảo trật tự Tần Quốc không loạn, Tần Chiêu đã đặc biệt cho quân đội tu luyện công pháp trước 1 tháng. Hắn tưởng mình nắm giữ công pháp là có thể dựa vào quân uy của đế vương để củng cố chính quyền, nhưng hắn vẫn đánh giá thấp thiên phú và dạ tâm. Những thứ này, một khi con người có thực lực, dựa vào đâu mà phải nghe theo số phận. Ban đầu còn đỡ, có thể dựa vào ưu thế số lượng của quân đội để uy hiếp, người gây rối cũng không nhiều. Cho đến mấy tháng trước, một vị đại tướng quân đột phá trúc cơ, trở thành tu giả trúc cơ đầu tiên của Đại Tần, lại chém giết sứ giả được phải đến chúc mừng. Phản bội Tần Quốc, tự xưng là vua một cõi, dấy lên ngàn sóng gió. Vô số người dân noi theo, chém giết địa chủ, cướp lương thực, cướp tiền, cướp vợ cướp chồng. Những vụ việc như vậy Tần Chiêu đi chậm đến con đường đá xanh bên ngoài phủ quốc sư, 3 bước một quỳ, một lại, hướng về phía cánh cửa gỗ đỏ. Quốc sư đại nhân, Tần Chiêu cầu kiến. Cánh cửa gỗ đỏ nặng trịch từ từ mở ra. Tần Chiêu quỳ trước mặt ta, cung kính nói, mong quốc sư đại nhân cứu lấy Tần Quốc của ta. Liên quan gì đến bổn tọa? Ban đầu đưa công pháp cho ngươi đã từng cảnh báo, nhưng đây là quyết định của chính ngươi, phải tự mình gánh chịu hậu quả. Sau khi Tần Chiêu rời đi, ta từ từ mở mắt, toàn là chuyện vớ vẩn gì đâu. Tần Quốc vạn năm chưa từng xuất hiện một hoàng đế vô dụng như vậy, tự cho rằng mọi thứ đều trong tầm kiểm soát, thực ra lại vô dụng đến cực điểm. Nhưng đúng là cũng nên hoạt động gần cốt một chút. Lưu Tôm Tết nào cũng dám lên tiếng sỉ nhục bổn tọa. Giây tiếp theo, thân ảnh ta biến mất khỏi phủ quốc sư. Trong phủ tướng quân, An Tướng Quân thoi thóp nằm trên giường. Nửa đời sau chỉ có thể dựa vào bổng lộc hoàng gia ban cho để sống qua ngày. Một bóng người đột nhiên xuất hiện lúc đêm khuya, xuất hiện trước giường An Tướng Quân. Ta lặng lẽ nhìn hắn, ngươi có hối hận không? An Tướng Quân điên cuồng lắc đầu, nếu có lần nữa, hắn sẽ chỉ đánh càng hung hãn hơn. Ngón tay ta nhẹ nhàng điểm vào người An Tướng Quân. Trong khoảnh khắc, thân thể hắn lóe lên kim quang, cơn đau toàn thân trong nháy mắt tan thành mây khói. Hắn nhảy xuống giường, quỳ một chân xuống đất. Đa tạ quốc sư, người rất tốt. Sau này ngươi nghe thấy ai sỉ nhục bổn tọa, ngươi có thể câu thông với pháp tắc chi lệnh, điều động tu sáo cao hơn hắn một đại cảnh giới, đánh cho hắn nửa sống nửa chết là được. Mắt An Tướng Quân sáng lên, tiểu nhân đã rõ. Hắn thay một bộ quần áo, xách theo đại đao, từ từ bước ra khỏi phủ. Những kẻ ban ngày sỉ nhục quốc sư nên biến mất rồi. Đêm khuya, một thôn trang bên ngoài Lạc Thành, một tiếng hét thảm xé toạc bầu trời. Xung quanh trở nên ồn ào, ánh nến từ những ngôi nhà xung quanh sáng lên. Trong nháy mắt, một nhóm nhỏ vài trăm người đã bị chém giết. An Tướng Quân hừ lạnh một tiếng, dùng máu của những kẻ bị giết viết lên đất. Kẻ sỉ nhục quốc sư, giết không tha. Trong cung, Tần Nguyệt Anh đột nhiên mở mắt, hưng phấn cảm nhận sức mạnh dâng trào trong cơ thể. Luyện khí tầng 1, nghĩ đến có người 1 năm đã đột phá trúc cơ, vẻ vui mừng trên mặt nàng dần biến mất. Tên quốc sư này rõ ràng nói thiên phú tu luyện của ta không tệ. Đột nhiên, trong đầu vang lên một giọng nói mềm mại dễ thương. Chào ký chủ, bàn tay vàng của ngài đã được mời kiểm tra và nhận. Ký chủ chỉ cần điểm danh ở những nơi khác nhau là có thể nhận được phần thưởng. Chúc mừng ký chủ nhận được vũ khí có thể trưởng thành, thiên cơ biến và tu 6 kim đan. Dưới gốc cây trong phủ quốc sư, ta vẫn tính tọa. Tần Nguyệt Anh thành thạo cho mèo con ăn xong, mới đi đến dưới gốc cây. Quốc sư, ngài biết không, ta đã thức tỉnh hệ thống. Tần Nguyệt Anh bụ bấm, giờ thiên cơ biến lên hùa húa trước mắt ta. Hạt châu này tên là thiên cơ biến, có thể biến thành bất cứ thứ gì, kể cả vũ khí. Ngài làm bạn trai ta tặng nó cho ngài, được không? Dưới gốc cây, lòng ta kinh ngạc. Ánh mắt này không lừa được người,
Nha đầu này là thật lòng. Từ xưa đến nay, kẻ trí không lụy tình. Nếu đã lụy tình, ắt có một người bị thương. Có bao nhiêu ma đầu chính vì yêu mà không bị tình được làm tổn thương, cuối cùng sa ngã, bất chấp tất cả để báo thù người sống lâu như vậy. Người có thể khiến ta sợ hãi không nhiều. Trùng hợp là Tần Nguyệt Anh lại thuộc loại người này. Nếu nhập ma mà nổi điên lên, hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Đôi mắt xinh đẹp của Tần Nguyệt Anh nghiêm túc nhìn ta. Ta thích ngài, nếu ngài không thích, cứ nói thẳng cho ta biết, đừng mập mờ với ta, được không? Khóe miệng ta nhếch lên, nàng bây giờ còn nhỏ, đợi nàng 18 tuổi rồi nói. Thật không? Vậy ngài không được phép có 5 thê 7 thiếp, được ta không? Không thích tranh giành đồ với người khác. Còn ta, đảm bảo sẽ không có hành xáo thân mật với người đàn ông khác. Ta không từ chối cũng không đồng ý, chỉ thành thạo vẽ ra một chiếc bánh lớn. Tần Nguyệt Anh cẩn thận lật xem, sạch sẽ hơn cả mặt, nàng hiểu rồi. Nâng thiên cơ biến đưa đến trước mặt ta. Đây là tín vật định tình của ta, ngài đừng xem thường nó, đây chính là tiên khí đó. Năng lượng trong đó có lẽ sẽ giúp được ta nghĩ. Ta nhận lấy hạt châu. Được rồi, chỗ ta không có gì đáng giá. Nàng đi chọn một con gà con đi. Ta muốn cái này. Tần Nguyệt Anh chỉ vào ngọc bội bên hông ta. Ngọc bội xanh biếc, ánh sáng xanh ngọc trong suốt lấp lánh, dường như có thể ban cho vạn vật trên đời sức sống. Ta tháo ngọc bội bên hông xuống, trong mắt thoáng qua một tia hồi ức. Ngọc bội này hình như là của một người nào đó tặng cho bổn tọa, không phải là một tỷ tỷ xinh đẹp nào đó chứ. Tần Nguyệt Anh chua ngoa nói, đúng là rất xinh đẹp. Người theo đuổi nàng ấy rất nhiều. Ta đưa ngọc bội cho Tần Nguyệt Anh. Tần Nguyệt Anh ngẩn ra, ngài lại đem đồ của người phụ nữ khác tặng cho bạn gái của mình. Không sợ bạn gái ngài ghen sao? Ta nhớ mày, yêu đương phiền phức vậy sao? Vậy thì không yêu nữa, trả lại cho ta. Đừng mà. Tần Nguyệt Anh bĩu môi, ta có nói là không cần đâu. Cái mùi ghen tung chúa lết đó, ta ở xa như vậy cũng ngửi thấy. Khi bổn tọa còn tương đối yếu, nàng ấy đã bảo vệ ta coi nàng ấy là trưởng bối. Cái đầu heo nhà nàng đang nghĩ gì vậy? Nhắc mời nhớ, cũng lâu rồi chưa đi thăm Tuyết. Có muốn đi cùng không? Tần Nguyệt Anh vội vàng gật đầu. Tuyết gì thích quà gì? Ta cũng phải chuẩn bị một chút, nàng ấy thích ăn hơn. Đến lúc thể hiện tài nấu nướng của bản công chúa rồi. Ta nhìn bóng dáng nhỏ bé đang lẩm bẩm một mình, ngốc nghếch đáng yêu. Sáng sớm hôm sau, Tần Nguyệt Anh xách theo hộp thức ăn đi vào phủ quốc sư. Ta vừa cho mèo con ăn xong, ánh mắt ta rơi vào hộp thức ăn Tần Nguyệt Anh đang xách. Đây là quà của nàng sao? Tuyết gì không thích sao? Cái này phải xem tài nấu nướng của nàng thế nào. Ta bỏ một con gà con vào tay áo, đứng dậy búng tay một cái, cảnh vật xung quanh thay đổi trong chớp mắt. Khi Tần Nguyệt Anh kịp phản ứng lại, hai người đã đứng ở một nơi, bên ngoài một thung lũng có phong cảnh tuyệt đẹp, tự động đến Tuyết Tôn đại thế giới. Thưởng cho ký chủ vạn năm khổ tu, sẽ phát sau. Xuyên qua, một hình nhân thế mạng. Một giọng nói mềm mại vang lên trong đầu Tần Nguyệt Anh. Linh lực ở đây lại đậm đặc hơn ma thần đại lục mấy chục lần. Tần Nguyệt Anh lẩm bẩm, đại thế giới sao? Ta che ông đi ở phía trước. Tần Nguyệt Anh thấy vậy, vội vàng bước đôi chân ngắn đi theo. Ngay khi hai người bước vào thung lũng, từ trong không gian bước ra hai nữ tử mặc đồ trắng, giọng điệu lạnh lùng. Tuyết Tôn là nơi thanh tu, người ngoài không được vào. Mời rời đi. Lời họ còn chưa nói xong, một giọng nói trong trẻo lạnh lùng vang lên giữa không trung. Để hắn vào đi. Tần Nguyệt Anh nghe rõ giọng nói truyền đến, nói là để hắn vào chứ không phải để họ vào. Tuyết Di này không muốn gặp mình. Nàng nhẹ nhàng kéo vào áo ta. Ta không vào đâu, ở đây đợi ngài vậy. Ta cúi đầu nhìn Tần Nguyệt Anh, xoay người chuẩn bị rời đi. Đi thôi. Ta cũng không vào nữa. Phản ứng của ta khiến Tần Nguyệt Anh có chút bất ngờ. Ngay sau đó vội vàng đặt hộp thức ăn trong tay xuống, chuẩn bị rời đi cùng ta. Ngay lúc đó, cảnh tượng trước mắt đột nhiên thay đổi. Là một tiểu viện bình thường, cánh hoa rơi phủ kín sân viện. Một bóng hình tuyệt mỹ đứng dưới gốc cây anh đào đang nở rộ. Tần Nguyệt Anh nhất thời nhìn đến ngây người. Trên đời lại có nữ tử tuyệt mỹ như vậy. Tuyết Di, lâu rồi không gặp. Nữ tử tuyệt mỹ khẽ mở đôi môi đỏ, nói chính xác là 103,945 năm. Nha đầu này thật đáng yêu. Là đồ đệ chẳng nhận sao? Vừa đến đã dán cho Tần Nguyệt Anh cái mác người ngoài, rõ ràng là không chào đón nàng. Ta là bạn gái của chàng ấy, không phải đồ đệ, chính là ý vị hôn thê. Nụ cười trên gương mặt xinh đẹp của nữ tử dần cứng lại. Vậy sao? Thế thì tốt quá. Bầu không khí trở nên xáo rượu. Nữ tử tuyệt mỹ khẽ búng tay, cả thế giới dường như cũng trở nên u buồn. Lúc này, ánh mắt của ba người đều rơi vào hộp thức ăn trên bàn đá. Con gà con trên hộp thức ăn run lẩy bẩy, rụt cái đầu nhỏ vào trong lông. Nữ tử tuyệt mỹ nâng con gà con lên, trong đôi mắt lóe lên một tia kinh ngạc. Lúc này, thấy phản ứng của nữ tử tuyệt mỹ, Tần Nguyệt Anh thầm oán thán. Nàng biết ngay con gà này không tầm thường, nói không chừng có huyết mạch cường đại và đạo vận nhàn nhạt. Nuôi lớn dùng để hầm canh chắc là ngon lắm. Nữ tử tuyệt mỹ lắc đầu. Hầm canh thì thật đáng tiếc, ta nồi giúp chẳng nhé. Đây là quà nàng ấy tặng cho ta. Ta nhìn Tần Nguyệt Anh nói. Bên cạnh Tần Nguyệt Anh phản ứng lại, vội vàng gật đầu. Là quà tặng Tuyết Di ạ. Nghe vậy, trong mắt nữ tử tuyệt mỹ lóe lên một tia. Nhận lấy nó cũng có nghĩa là thừa nhận mối quan hệ giữa Tần Nguyệt Anh và chàng. Không cần. Các người lập tức rời đi. Giọng Tuyết Di vẫn trong trẻo lạnh lùng, nhưng lại mang theo một luồng uy lực không thể chống lại. Vậy nàng bảo trọng. Ta đứng dậy cầm ông dắt Tần Nguyệt Anh rời khỏi sân viện.
Bên ngoài thung lũng, Tần Nguyệt Anh kinh ngạc phát hiện, mình và quốc sư mỗi bước chân đã có thể xuất hiện ở ngoài ngàn dặm. Lẽ nào đây là xúc địa thành thốn trong truyền thuyết? Tần Nguyệt Anh còn chưa kịp cảm nhận kỹ, trong đầu đột nhiên vang lên giọng nói mềm mại, phát hiện khí vận chi tử, mời ký chủ tạo mối quan hệ tốt với khí vận chi tử, có thể nhận được nhiệm vụ. Tần Nguyệt Anh dừng bước, một cánh cổng hùng vĩ hiện ra trước mắt. Trên đó viết Vân Hải Phong, đây là Tuyết Đôn, một trong 3 thế lực lớn của giới ngoài tuyết tộc. Lão tổ của thế lực này là một tên liếm cầu, nhưng quan hệ với ta cũng không tệ. Ta vừa giải thích cho Tần Nguyệt Anh, vừa đi về phía cổng lớn, cấm địa Vân Hải Phong. Một bóng người ngồi ngay ngắn trên đỉnh núi, ngồi như tượng điêu khắc, động như mây trôi. Đột nhiên, ánh mắt hắn khẽ nhìn về phương xa. Vẫn chưa chết à? Ta đưa Tần Nguyệt Anh trong nháy mắt đi vạn dặm, đến trước mặt nam tử áo xanh. Ngươi còn chưa chết, sao có thể đến lượt bổn tọa? Nam tử áo xanh cũng không tức giận, khẽ phất tay áo, một bàn cờ phượng hoàng xuất hiện giữa 3 người. Bàn cờ được đặt giữa 2 người. Nam tử áo xanh phất tay áo ngồi xuống. Gian đấu một ván không? Chỉ bằng ngươi sao? Ta ngồi đối diện nam tử áo xanh, vẻ mặt khinh thường. Tần Nguyệt Anh yên lặng đứng bên cạnh ta, ánh mắt vô tình nhìn về phía bàn cờ. Đột nhiên trời đất quay cuồng, nàng như thể xuất hiện ở nơi hai quân giao chiến. Dưới đất máu chảy thành sông, núi thay biển máu, trên trời vô số đoàn sáng trắng và đoàn sáng đen đối đầu nhau. Nhìn kỹ lại, bầu trời mây đen giăng kín, sấm sét cuồn cuộn, một khung cảnh tận thế. Ngay lúc đó, tu giả bên phía ánh sáng đen sắc bén ra tay trước. Từng vết rách không gian xuất hiện, vô số bóng người xuyên qua hư không. Tu giả bên phía ánh sáng trắng như những viên thiên thạch rực rỡ lao về phía đối phương. Hai bên chạm trán, khoảnh khắc va chạm, không gian bị kích nổ, không ngừng xé nát mọi thứ xung quanh. Tần Nguyệt Anh kinh hãi phát hiện, luồng sức mạnh cực kỳ đáng sợ này đang nghiền ép về phía mình. Mắt thấy nàng sắp bị cơn sóng dữ nuốt chửng, một bàn tay to lớn đột nhiên nhấc bổng nàng lên. Tần Nguyệt Anh hét lên một tiếng, hít thở không khí trong lành từng ngụm lớn. Lúc này mới phát hiện mình bị ta nhấc lơ lửng giữa không trung. Hóa ra vừa rồi đều là ảo giác, thật đáng sợ. Một ván cờ cũng có thể nhiễu loạn tâm thần người khác. Đừng tò mò linh tinh. Ta đặt nàng sang một bên, tay kia cầm quân cờ mạnh mẽ hạ xuống. Sắc mặt nam tử áo xanh trắng bệch, nghiêm trọng nhìn vào bàn cờ, do dự hồi lâu mới cẩn thận hạ quân cờ. Đã đi gặp nàng ấy rồi à? Nàng ấy còn bao nhiêu thời gian? Ta lại hạ một quân cờ, ngươi tự mình đi xem không được sao? Không được, bổn tôn đã không còn thời gian nữa. Ván này, thực ra ta thua rồi. Phụt, nam tử áo xanh phun ra một ngụm máu tươi, khí tức giảm mạnh. Ta khẽ chắp tay, đa tạ. Nhưng nói thật, ngươi vẫn yếu ớt như vậy. Nam tử áo xanh suy sụp ngã xuống đất. Phía sau một cây non phá đất mọc lên, trong phút chốc đã lớn thành cây tùng xanh cao chọc trời. Hắn lười biếng dựa vào đó, lại thua rồi, sắp chết rồi. Đi tỏ tình một lần thì có sao? Ta khuyên hắn cười khổ nhìn ta. Luân hồi sau gặp lại nhé. Kết sau, bổn tọa sẽ không bị tình cảm nhi nữ trói buộc nữa. Bầu trời trong sáng lại bị mây đen bao phủ. Bầu không khí bi thương kỳ lạ bao trùm cả thế giới. Tần Nguyệt Anh khó chịu cúi đầu. Nàng cảm thấy không thoải mái, có một nỗi buồn không tên. Ta bình tĩnh nói, khi một tu giả mạnh mẽ vẫn là không chỉ gây ra dị tượng trời đất, mà không khí bi thương đè nén cũng sẽ lan tỏa ra xung quanh. Hắn tên là Phùng Trường Thanh, coi như là một kẻ si tình, chỉ tiếc là luôn thầm yêu mà không dám thổ lộ. Để đến gần người trong lòng, không tiếc từ bỏ thân phận tôn quý, đến Vân Hải Phong là một đệ tử bình thường, từng bước leo lên vị trí lão tổ. Tần Nguyệt Anh nảy sinh lòng cảm phục, thật đáng tiếc. Người hắn thầm yêu là ai vậy? Nàng vừa mới gặp là Tuyết Nhi. Ta đột nhiên cười nói, có gì đáng tiếc đâu, có muốn xem hắn tỏ tình không? Chẳng phải hắn đã chết rồi sao? Tần Nguyệt Anh ngẩn người, ai nói vậy, chỉ là sắp chết thôi, vẫn chưa chết hẳn. Bây giờ đang ở chỗ Tuyết gì đấy? Dưới gốc cây anh đào, nữ tử tuyệt thế đang cười đùa cho gà con ăn. Từ từ thu lại nụ cười, các hạ lén lút xông vào nơi bế quan của ta. Có ý đồ gì? Là ta. Bóng dáng mệt mỏi của Phùng Trường Thanh xuất hiện trong sân, lặng lẽ nhìn nữ tử tuyệt mỹ. Tuyết Nhi, lâu rồi không gặp. Phùng Trường Thanh cắn răng, dồn hết dũng khí buột miệng nói, ta thích nàng. Giang Tuyết không ngạc nhiên mỉm cười, sao đột nhiên lại dám nói ra rồi? Nói ra của nhiên thoải mái hơn nhiều. Phùng Trường Thanh ngây ngô cười, hốc mắt bất giác ẩn ướt. Thực ra ta sớm đã biết chúng ta không thể ở bên nhau, nhưng ta vẫn từ chối tất cả mọi người, cùng nàng đi một đoạn đường không có kết quả. Giang Tuyết nhìn Phùng Trường Thanh trước mặt, giống hệt mình trong ký ức. Chẳng đúng là... Giang Tuyết đau lòng vuốt ve gò má Phùng Trường Thanh. Ta cũng mệt rồi, đợi không được chẳng sẽ cưới ta chứ? Phùng Trường Thanh ngây người, như bị sét đánh. Không phải vừa tỏ tình đã đồng ý rồi sao? Vậy hắn thầm yêu bao nhiêu năm nay, sao lại chê ta giả chứ? Nước mắt trong mắt Giang Tuyết hóa thành cánh hoa anh đào rơi xuống. Phùng Trường Thanh vui mừng khôn xiết, vừa định nắm lấy tay Giang Tuyết, đột nhiên khí huyết trong cơ thể dâng trào, hắn mạnh mẽ quay đầu đi. Sinh cơ trong cơ thể nhanh chóng tiêu tan, niềm vui ngắn ngủi lại khiến hắn quên mất mình. Tuổi thọ đã đến hồi kết. Sắc mặt Giang Tuyết đại biến, sao lại như vậy? Chẳng phải nên còn mấy chục vạn năm tuổi thọ sao? Người đã đốt tuổi thọ, tu giả tiên tôn có được triệu năm tuổi thọ,
Trong tình hình bình thường, sống đến 90 mấy vạn năm không thành vấn đề. Ta và Tần Nguyệt Ánh xuất hiện trong sân, chắc chắn rất tò mò. Trận đại chiến tiên hầu 10 mấy vạn năm trước, hắn đã cứu nàng như thế nào? Giang Tuyết nhìn thân thể dần tan biến trong lòng, nước mắt bất giác rơi xuống. Tên ngốc này. Trong tay ta đột nhiên xuất hiện một hạt giống, bay đến trước mặt Giang Tuyết. Tần Nguyệt Anh cũng nhận ra đây chính là Phùng Trường Thanh, hạt giống kỳ diệu mà hắn muốn đưa cho nàng nhưng nàng không nhận. Đồng tử Giang Tuyết co lại, đây chính là thủ đoạn tái sinh mà hắn để lại. Một luồng sức mạnh ôn hòa từ lòng bàn tay ta tuôn ra, được hạt giống từ từ hấp thu, có thể là tự làm tự chịu, cũng có thể phá kén thành bướm. Giang Tuyết lẩm bẩm, thân thể hóa thành vạn đóa hoa bay theo gió phiêu tán. Hai cây non phá đất mọc lên, sức mạnh không gian xung quanh bạo động. Tiên cảnh thế ngoại đào viên biến mất không dấu vết. Vạn giới sinh linh còn chưa thoát khỏi nỗi bi thương vì sự vẫn lạc của Trường Thanh. Một cảm xúc bi thương hơn nữa lại lan tỏa. Vạn tộc bi thương, lại một tiên tôn nữa ngã xuống. Từng cùng tiên đế Lý Tiêu Giao tranh đoạt ngôi vị tiên đế, hai cường giả tuyệt đỉnh, tiên tôn đỉnh phong Phùng Trường Thanh và Giang Tuyết lần lượt bỏ mạng. Dì Tuyết đau rồi? Tần Nguyệt Ảnh kinh ngạc hỏi. Tuẫn tình rồi chăng? Vạn vật đều có nguyên do. Bản tọa vốn không thích nợ người khác, vì trước đây họ từng giúp bản tọa, coi như đã nợ trước nhân của. Nay nhân của đã trả, hôm nay tự làm kén mình, ngày sau phá kén thành bướm. Có sức mạnh của ta giúp họ, chỉ cần không một lòng cầu chết. Lúc phá kén chính là ngày đột phá. Giờ phút này, sự ra đi của hai vị tiên tôn khiến cho chúng sinh chư thiên không còn giữ được bình tĩnh. Một cảm giác hoảng sợ như ngày tận thế ập đến. Dù sao thì ở thế giới này, cường giả đạt đến đỉnh phong tiên tôn không vượt quá 10 người. Hơn nữa, lão tiên đế Lý Tiêu Giao tuổi thọ sắp cạn, ma đế cũng vì nội chiến của ma tộc mà trọng thương, thực lực khó đạt được 1/10 thời đỉnh cao. Thời đại mạt Pháp, thiên tài gần vạn năm qua, thế hệ sau không bằng suy tàn của chư thiên giới đã là điều chắc chắn. Nào biết được tà tộc ngoài vực so với cảnh giới của Nê đế Vạn Dã không hề thua kém. Giờ phút này tại tinh không ngoài vực, thiếu niên áo đen lặng lẽ thả câu giữa trời sao, dây câu trong tay chìm vào hư không. Không biết lưỡi câu ở phương nào. Điều tra rõ chưa? Nguyên nhân cụ thể là gì? Một lão già hiện ra trước mặt thiếu niên, quỳ một gối xuống đất. Chủ tể của Nhiên Liệu Sự Như Thần, thuộc hạ đã điều tra, dường như là thủ đoạn của kẻ nào đó, làm Phùng Trường Thanh tức chết, kích động Giang Tuyết tuẫn tình, phủi áo ra đi không để lại dấu vết. Nhiều lão già đều muốn sống thêm kiếp thứ hai. Thủ đoạn họ để lại là gì? Bẩm trụ tể, là bản mệnh chi nguyên, cây anh đào non và cây tùng non. Thuộc hạ đã lệnh cho hộ pháp phá hủy chúng rồi. Thiếu niên áo đen nhèo mắt lui đi. Bản tọa sẽ tìm cơ hội đích thân đến xem. Mà một cuộc chiến hủy diệt chư thiên giới cũng từ đây mà bắt đầu. Cùng lúc đó tại Ma Thần Đại Lục, trong hoàng cung về đêm, hàng vạn tu giả quỳ rạp trên đất, cung kính chờ đợi một người xuất hiện. Không lâu sau, Tần Chiêu Sảy bước đến, đứng dậy cả đi, phất mạnh tay áo bào, đầy bá khí ngồi lên bảo: di nguyện của tiên tổ cuối cùng sẽ hoàn thành trong tay trẫm. Quốc yến ngày mai chính là minh chứng cho một thời đại mới. Vô cùng cảm tạ nỗ lực của các vị. Đêm nay chính là đếm trước bình minh. Công danh của ta và các người sẽ lưu truyền thiên thu, vạn đời sau cá tụng. Hàng vạn người đồng loạt cúi đầu. Vì đại tần ta, chết không hối tiếc. Tần Long Vệ nhận lệnh. Tần Chiêu uy nghiêm tỏa ra, tay nắm chặt lệnh bài đặc chế. Thần tuân lệnh, chúng thần tùy ngài sai khiến. Hàng vạn tu giả đồng thanh đáp. Tần Chiêu ngẩng đầu nhìn về phương xa, đó là biên giới Tần quốc, lãnh thổ đại tần. Hôm sau, Tử khí Đông Lai, trong hoàng cung, một sự tĩnh lặng lạ thường. Và chiều, theo tiếng hô của Lý Quan, Văn Võ Bá Quan bước lên bậc thềm bạch ngọc, cẩn thận tiến vào đại điện. Không hiểu tại sao, trong lòng họ luôn có một cảm giác bất an khó tả. Toàn dân đều tu luyện. Trong dân gian, giết chóc thú ngang nhiên làm hại người, biên giới khó lời chiến miên. Vậy mà Tân Hoàng Tần Chiêu lại không hề hành động, chỉ phái người đến hỏi thăm cho có lệ, viện trợ một ít vật tư ít ỏi. Ấy vậy mà vào lúc nền móng lung lay này, Tần Chiêu đột nhiên tổ chức yến tiệc tuyên truyền rầm rộ, vớt lại một đống hỗn loạn. Phụ hoàng Tần Chiêu đăng cơ thành công, bản tính ham hưởng lạc đã lộ rõ, tất cả vào chỗ. Tần Chiêu sắc mặt lạnh lùng, khác hẳn vẻ ôn hòa trước đây. Gần đây loạn lạc không ngừng, các vị ái khanh chắc cũng như trẫm, lòng dạ lo âu. Vậy hôm nay trẫm sẽ không xem tấu trường nữa, tùy ý ban bố vài chính sách, cùng các vị ái khanh vui chơi một ngày. Thừa tướng nghiêm nghị bước ra: hoàng thượng, toàn dân tu luyện, khiến vô số kẻ ác thừa cơ phát triển, nên móng đại tần vững chắc. Chỉ trong phút chốc đã thủng trăm ngàn lỗ. Lão thần có vài lời. Tần Chiêu lạnh lùng nói: thừa tướng đã quan tâm dân chúng như vậy, hay là góp vạn lượng vàng để viện trợ biên cương, thế nào? Bệ hạ. Thừa tướng cười khổ kể lể: lão thần thu không đủ chi, ngay cả tiền sửa sang phù thừa tướng cũng không có. Tần Chiêu hừ lạnh: không có thì miễn bỏ lời vàng ngọc, miệng thì treo lò nước lò dân, ăn thì sơn hào hải vị, mặc thì gấm bóc lụa là, quan tâm quốc sự, chỉ bằng cái miệng thì ai mà chẳng nói được. Tần Chiêu quét mắt một lượt, trong các ngươi có ai nguyện bỏ tiền ra viện trợ biên giới không? Đại điện im phăng phắc, tiếng kim rời cũng có thể nghe thấy. Tần Chiêu hừ lạnh. Lúc hắn chuẩn bị ban bố chính sách mới, trong hàng ngũ quan văn, một lão già mặc quan phục cũ nát, loạng choạng bước ra giữa điện. Lão giả vô cùng gầy gò, hai mắt hằn tơ máu. Tâu bệ hạ,
Thần, Viện trưởng Quốc Tử Giám, Văn Thị Lang Văn Nguyện góp 271 lượng bạc để viện trợ biên giới. 271 lượng, còn chưa đủ. Mua viên ngọc trên tượng sư tử đá ở cửa phủ thừa tướng. Châm lấy để làm gì? Tần Chiêu ánh mắt lạnh băng. Văn Ngạn Thu khẽ thở dài. Bệ hạ, thần đã già, xin được từ quan. Tần Chiêu phất tay áo. Chấm chuẩn rồi, ngươi đâu? Tiễn Văn Thị Lang rời cung. Không cần, lão phu vẫn đi mắt đỏ hoe. Cương quyết gạt tay thì vệ ra. Dưới chân rơi vài giọt nước mắt cay đắng. Lảo đảo từng bước rời khỏi đại điện. Văn Võ Bá Quan nhìn bóng lưng gầy gò run rẩy, không khỏi xót xa. Tam Triều Nguyên lão cứ thế bị bãi miễn, không có ban thưởng, ngay cả vài lời khen ngợi cũng không có. Tần Nguyệt Ảnh sống mũi cay cay. Lão giả này nàng biết, trước đây còn từng giật kẹo hồ lô của nàng ăn. Que hồ lô đó chua chua, không giống như que hồ lô khác nàng từng ăn. Sau này mới biết, đó là loại kẹo hồ lô rẻ nhất ngoài chợ. Lão nhân dậy quá sớm chưa kịp ăn sáng, phải dựa vào que kẹo đó để lót dạ. Vừa hay chiều hôm đó bãi chiều muộn, lão nhân vừa nhấc chân, giây sau đã ngất xỉu. Thái y nói là đói đến ngất đi, không giống các quan viên khác. Lão nhân thời trẻ huy hoàng vô hạn, hăng hái hiên ngang. Tiếc là sau này đích trưởng tử trận. Vợ của lão nhân từng là nữ chiến thần đệ nhất Tần quốc. Năm 16 tuổi đã mạnh mẽ cưới Văn Ngạn Thu, sinh được 2 con trai. Khi đã ngoài 50 tuổi, để cứu cháu trai duy nhất, đã dẫn dắt mấy trăm kỵ binh tinh nhuệ xông vào, 10 vạn đại quân, một đi không trở lại. 271 lượng, không mua nổi một viên gạch trước cửa phủ thừa tướng, nhưng lại là toàn bộ tài sản của lão nhân. Tần Chiêu khẽ ngẩng đầu, nhìn theo lão giả bước ra khỏi đại điện, rồi vẫy tay cho thái giám bên cạnh ban bố chính lệnh. Tần đế ban bố chính sách mới. Thứ nhất, Tần quốc đổi tên thành Tiên Tần đế. Thứ hai, toàn bộ đất đai thu về quốc hữu, phân chia lại ruộng đất theo hộ khẩu, tất cả tài sản đều phải nộp lên. Thứ ba, mỗi thành lập một thanh long các, có thể nhận hoặc ban bố các nhiệm vụ và phần thưởng. Người xuất sắc có thể vào triều làm quan, vì nước vì dân, trấn giữ một phương bình an. Các chính sách mới được ban hành đã làm các thế lực lớn thay đổi hoàn toàn. Nhiều gia đình quyền quý vừa nhận được tin đang chuẩn bị liên danh dâng tấu phản đối, thì ngay lập tức bị Tần Long vệ xông vào, thu hồi binh quyền và một nửa tài sản. Có kẻ tập hợp quân đội khởi binh phản kháng, lập tức bị Thanh Long vệ đột ngột xuất hiện chém giết. Điều khiến giới quyền quý hoảng sợ là khí tức tỏa ra từ thành viên Thanh Long vệ yếu nhất cũng là Trúc Cơ Kỳ, một người địch ngàn người. Không ai biết Tần Long vệ từ đâu ra, cũng không ai biết tại sao họ lại mạnh như vậy. Ngoài hoàng cung, lão giả vịn tường, mệt mỏi dựa vào ghế, nhìn thế giới náo nhiệt. Lão phu mệt rồi. Giờ phút này, ông đã đòi đến mức đứng không vững, bàn tay khô héo khẽ lau đi, khuấy mắt ướt át, run rẩy lấy ra 32 đồng tiền cuối cùng trong áo. Một con gà quay 30 đồng, đã 10 năm rồi chưa được ăn rau dại củ dại suốt 3-4 năm, hôm nay phóng túng một lần. Mình thật xa xỉ quá, bà ấy mà còn sống, chắc lại trách lão phu lãng phí. Lão nhân vừa cười vừa khóc, nước mắt lăn dài trên gò má hốc hác. Trời cao ơi, mày muốn hủy diệt đại Tần của ta sao? Trời phụ ta cũng phụ người. Một lúc lâu, lão nhân như nhớ ra điều gì, ánh mắt nhìn về phía quốc sư phủ. Thường nghe danh quốc sư, hôm nay lão phu sẽ đến xin một chén rượu đục. Tại kinh đô Tần quốc, cổng thành rộng mở, từng đoàn ngựa nhanh phi ra, hàng trăm kỵ sĩ mang theo thánh chỉ và lệnh bài, phóng đi khắp 4 phương 8 hướng. Cùng lúc đó, trong thành có không ít bồ câu đưa thư bay ra. Nhưng so với những con chim tốc độ cực nhanh kia, nhiều người trong thành thấy cảnh này sắc mặt đại biến. Bất an nhìn về phía hoàng cung, quốc sư phủ. Lão giả cười nhìn con gà quay được gói trong giấy dầu, khẽ gõ cửa lớn. Tài hạ Văn Ngạn Thu đến quốc sư phủ xin chén rượu. Nghe đồn quốc sư thích yên tĩnh, không thích bị người khác làm phiền. Nhiều năm trước, có một vị thừa tướng quyền thế ngút trời, hoàng đế gặp ông ta cũng phải nể 3 phần. Vị thừa tướng đó muốn đăng cơ làm đế, cậy mình chức cao, dẫn theo không ít tu giả mạnh mẽ đến trước quốc sư phủ, muốn quốc sư thần phục. Nay lúc ông ta cho người gõ cửa, toàn thân nhóm người của thừa tướng bốc cháy dữ dội, kể cả những tu giả mạnh mẽ đi theo đều tan thành tro bụi trong tiếng la hét thảm thiết. Sau đó, hoàng quyền được củng cố lại, con đường dẫn đến quốc sư phủ gần như trở thành cấm địa. Nhưng một lão già nửa người đã xuống mồ như ông thì có gì phải sợ. Cánh cửa gỗ nặng nề từ từ mở ra, một giọng nói ôn hòa từ trong truyền ra. Quốc sư chỉ vào chiếc ghế đối diện, nói: đa tạ quốc sư. Văn Ngạn Thu chắp tay, sảng khoái ngồi xuống ghế. Ta nhớ ngài, Văn Ngạn Thu, Văn viện trưởng, phu quân của nữ võ thần đầu tiên của Tần quốc. Quốc sư giọng nói ôn hòa như ngọc. Tần quốc lập quốc đến nay hơn vạn năm, phong được 15 vị võ thần, họ đều là những người nghĩa dũng vô song, giết địch vô số. Tên tuổi khiến kẻ địch nghe đã sợ mất mật. Vợ của Văn Ngạn Thu hiện là vị võ thần cuối cùng. Văn Ngạn Thu cười khổ: quốc sư có nhầm không? Phong Lan tuy võ nghệ cao cường, nhưng chưa đến mức được phong võ thần. Tần quốc đã 600 năm không phong võ thần rồi. Phong Lan chính là tên của Phong tướng quân, vợ của Văn Ngạn Thu. Quốc sư nhẹ nhàng đẩy chén trà đến trước mặt Văn Ngạn Thu. Trước đây tiên hoàng từng bàn với ta về việc phong Phong Lan tướng quân làm võ thần, tiếc là sau trận chiến đó, Văn Ngạn Thu hoàn toàn trở thành kẻ cô độc. Tiên hoàng, ngài ấy thật sự. Văn Ngạn Thu thân hình run rẩy, khóe mắt ươn ướt.
Là tiểu công chúa. Tần Nguyệt Ảnh ung dung bước vào sân. Bỗng thấy Vân Ngạn Thu đang ngẩn người. Vân Gia Gia cũng ở đây. Vân Ngạn Thu bỗng hoàn hồn, đứng dậy quỳ lại, bái kiến công chúa. Dù đã không còn là bề tôi, ông vẫn tuân theo lễ nghi. Quốc sư nhìn Tần Nguyệt Ảnh, chào buổi sáng, dậy nói, ngồi đi, ta đi xào vài món, lát nữa cùng ăn cơm. Lão nhân nhìn quanh một vòng, cảm thấy mình thật thừa thãi, bèn chuẩn bị rời đi. Lão thần không làm phiền quốc sư và công chúa nữa, xin cáo lui trước. Vân Gia Gia ở lại ăn cơm cùng đi. Tay nghề của quốc sư rất cừ, hơn nữa như món ăn đó còn có tác dụng kéo dài tuổi thọ. Tần Nguyệt Ảnh nhảy lên ghế đá, rót trà cho lão nhân. Nói đến kéo dài tuổi thọ, lão nhân bất giác hỏi, bỗng nhớ đến người vợ đã mất nhiều năm. Quốc sư thần thông quảng đại, biết đâu có cơ hội hồi sinh bà ấy. Lão nhân dè dặt hỏi, công chúa có biết thuật cải tử hoàn sinh không? Tần Nguyệt Ảnh lắc đầu, trên đại lục có vài lời đồn về thuật cải tử hoàn sinh, nhưng ta chưa từng thấy. Ta chỉ biết quốc sư có đan dược kéo dài tuổi thọ, lát nữa ta xin ngài ấy vài viên cho ông. Nàng biết quốc sư có thực lực cũng phải gánh nhân quả. Nàng không muốn làm khó quốc sư nên cố ý nói với lão già như vậy. Kết quả này, lão nhân không hề bất ngờ. Nếu thật sự có thuật cải tử hoàn sinh, các đời tiên hoàng cũng không đến nỗi ngã xuống tiêu tan. Quốc sư bưng 2 đĩa thức ăn nóng hổi ra, bản tọa của thật có bản lĩnh này. Chỉ là Vân Thị Lang có thể trả giá gì? Vân Ngạn Thu đầu tiên là kinh ngạc, sau đó là một khoảng lặng. Đúng vậy, ông có thể trả giá gì? Hơn 200 lượng bạc còn lại cũng đã quyên góp cho quốc khố để cứu trợ thiên tai. Nguyệt Ảnh đưa cho lão nhân một đôi đũa. Vân Gia Gia, ăn cơm lát nữa con sẽ cầu xin quốc sư giúp ông. Ngài ấy đã nói mình có thể hồi sinh người khác, thì chắc chắn có ý định giúp Vân Ngạn Thu. Vân Ngạn Thu cứng đờ cầm đũa lên, vừa suy nghĩ vừa gắp thức ăn bỏ vào miệng. Bỗng nhiên Vân Ngạn Thu giật nảy mình, món ăn này, khi ông cắn miếng đầu tiên, hương vị của thức ăn như pháo hoa bung nở trong miệng. Trong cảm nhận của lão già, không biết đã qua bao nhiêu thế kỷ, 2 người mới ăn xong. Tần Nguyệt Ảnh dọn bát đũa. Quốc sư và Vân Ngạn Thu ngồi đối diện nhau. Vân Ngạn Thu đã có câu trả lời chưa? Vân Ngạn Thu không nói gì. Hiện tại toàn thân ông chỉ còn vài đồng xu, ngoài ra không có một đồng tiền thừa. Quốc sư cũng chẳng coi trọng chút tiền đó của ông. Làm việc cho ta, đổi lại ta hồi sinh một người cho ngài. Nội tâm lão nhân vô cùng giằng xé. Ông đang đứng ở một ngã ba, một bên là con đường lớn quang huy vô hạn. Người vợ mặc kim giáp đang nhìn ông với vẻ kiêu hãnh. Một bên là con đường nhỏ u tối, hoàng đế Tần Chiêu biểu thị cho tất cả đang lạnh lùng nhìn ông. Vân Ngạn Thu chưa bao giờ giằng xé như vậy. Một bên là tín ngưỡng, một bên là lý tưởng, nhưng ông chỉ có thể chọn một trong hai. Nghĩ thông suốt chưa? Giọng nói của quốc sư xuyên thấu cơ thể, chấn động linh hồn lão nhân. Lão già cười ha hả, xin lỗi quốc sư, đã để ngài thất vọng. Lão già mỉm cười thanh thản, một đời trung quân ái quốc, Phong Lan chắc hẳn không hối tiếc, ta cũng nên không hối tiếc mới phải. Cảm tạ quốc sư đã kéo ta ra khỏi sương mù. Lão thần cáo lui, ông quay người định rời đi. Khoan đã, giọng nói trong trẻo của Tần Nguyệt Ảnh vang lên, nếu bản công chúa có thể làm vợ ông sống lại, ông sẽ trung thành với ta chứ? Vân Ngạn Thu cúi đầu, thưa lão thần. Trung quân, công chúa là hoàng thất lão thần, thấy chết đi theo. Hiểu rồi, đi đi, đi đi. Tần Nguyệt Ảnh xua tay, Vân Ngạn Thu cúi chào rồi rời đi. Cánh cửa gỗ lim từ từ khép lại. Trong sân, Tần Nguyệt Ảnh rụt rè liếc trộm quốc sư. Hồi sinh một người, cái giá có lớn không? Phải xem tập ảnh hưởng của người được hồi sinh. Tuy nhiên, hồi sinh tu sĩ dưới cảnh giới tiên quân, cái giá không đáng kể. Vậy ngài giúp ta hồi sinh vợ của Vân Thị Lang, ta gả mình cho ngài, được không? Tần Nguyệt Ảnh chớp đôi mắt tinh nghịch. Quốc sư đầy vạch đen trên trán. Tính toán của ngươi hay thật, hồi sinh bà ấy cũng không phải không được. Thế này đi, 7 năm sau ngươi cùng bản tôn đi dự một hôn lễ, bản tôn sẽ đồng ý với ngươi. Tần Nguyệt Ảnh mắt sáng lên, được thôi, cô dâu là ta sao? Thời đại này, nữ tử Tần quốc 15 tuổi, nam tử 16 tuổi thành hôn nhiều vô kể. Thậm chí có những trường hợp kết hôn từ khi còn nhỏ, thường gọi là con dâu nuôi từ bé hoặc chồng nuôi từ bé. Quốc sư mặt đầy vẻ cạn lời, là hôn lễ của người khác, chỉ là đi giúp đưa dâu thôi. Được, Tần Nguyệt Ảnh vui vẻ đồng ý. Trong con hẻm đơn sơ, một bóng người gầy gò vội vã đi qua. Chính là Thị Lang Vân Ngạn Thu. Có lẽ là do hồi quang phản chiếu, Vân Ngạn Thu cảm thấy mình như trẻ lại mấy chục tuổi. Đi đến sân nhỏ quen thuộc, két một tiếng, đẩy cửa sân ra. Mỗi lần đẩy cửa sân, ông đều nghe thấy tiếng gọi vang lên trong đầu. Đồ ngốc, có phải ngươi lại lấy tiền riêng của ta đi cứu trợ thiên tai rồi không? Một cơn gió thu thổi qua, giọng nói trong đầu đã hơn 10 năm không xuất hiện. Ngôi nhà này ông đã bán đi với giá 270 lượng. Ngày mai sẽ có người đến nhận. Cả đời này không phụ quân vương xã tắc, chỉ có lỗi với một người, nữ tướng quân Phong Lan vạn người yêu mến. Từ khi theo ông, uống là trà thô, ăn là cơm đạm bạc, thường xuyên cằn nhằn đánh ông, nhưng chưa bao giờ ngăn cản ông đi cứu trợ. Văn ngốc, có phải ngươi bán đồ đạc đi cứu trợ rồi không? Đống đồ trang trí trong sân của ta đâu? Một giọng nói đột ngột vang lên trong sân. Vân Ngạn Thu lắc đầu cười khổ. 10 mấy năm rồi, giọng nói của sư tử Hà Đông vẫn sang sảng như vậy. Vân Ngạn Thu ông bỗng bị một cái tát vào gáy.
Cả người lao về phía trước vài bước. Ông không khỏi tức giận, quay đầu nhìn lại. Hỗn xược, kẻ nào dám đánh? Giọng nói giận dữ bỗng tắt ngấm. Chỉ thấy một người phụ nữ khoanh tay, lạnh lùng nhìn ông. Sau lưng người phụ nữ là hai nam một nữ, rất giống người vợ, con trai và con dâu đã mất của Văn Ngạn Thu. Văn Ngạn Thu thần tình hoảng hốt. Các người đến đón ta sao? Cũng tốt, gia đình chúng ta cuối cùng cũng có thể đoàn tụ. Tốt cái đầu người ấy. Người phụ nữ tiến lên véo tai Văn Ngạn Thu. Ta hỏi người, đồ đạc khác trong sân đâu? Đau, đau, đau. Văn Ngạn Thu kêu la được nửa thì bỗng sững sờ. Đây không phải là mơ, chúng ta còn sống. Văn Ngạn Thu nhận chỉ. Ngay lúc Văn Ngạn Thu bị đánh bầm dập, ngoài cửa truyền đến giọng của công công. Phong Lan lúc này mới dừng tay, ánh mắt cảnh cáo nhìn chằm chằm Văn Ngạn Thu, dường như đang nói, dám mách lèo là ta giết ngươi. Trong lòng cũng đã hiểu ra phần nào, phần lớn là nhờ sự giúp đỡ của tiểu công chúa. Quốc sư ra tay hồi sinh cho mẹ hổ, tiện thể hồi sinh luôn hai đứa con trai không nên thân. Văn Ngạn Thu tiếp chỉ, giọng nói ngoài cửa lại vang lên lần nữa. Văn Ngạn Thu không dám chậm trễ, bước ra khỏi tiểu viện quỳ lại. Văn Ngạn Thu tiếp chỉ, nhìn thấy đó là sớ thỉnh tội của mình. Chỉ là không ngờ, hoàng đế lại tự mình ban bố thánh chỉ. Viên thái giám mở thánh chỉ ra, phụng thiên thừa vận, hoàng đế chiếu viết, Văn Ngạn Thu trung quân ái quốc, hết lòng vì chức trách, trị quốc có sách lược, dạy người có phương pháp, phong làm người đứng đầu quan văn của tiên tần đế triều. Khâm thử. Văn Ngạn Thu sững sờ tại chỗ, bị thái giám sau lưng ho một tiếng mới hoàn hồn lại. Thần Văn Ngạn Thu tiếp chỉ, vạn tuế vạn vạn tuế. Cùng lúc đó, từng lá thư bổ nhiệm được ban ra, hơn 60 vị trí trong bá quan cũng đã có người đảm nhận. Một tin tức khác cũng theo đó truyền đi khắp cả nước. Tuyển chọn những người có tu sáo và thiên phú xuất chúng. 3 tháng sau sẽ tuyển chọn vào đế triều, gây nên một trận sóng gió ngút trời, chấn động cả đại lục. Chấn động cả đại lục. Không ít người muốn lật đổ để xưng vương, đi theo quân phản loạn khởi binh tạo phản. Nào ngờ các thành đã bị Tần Long vệ khống chế, đại chiến sắp nổ ra. Trong phút chốc, Tần quốc máu chảy thành sông, thương vong vô số, có kẻ liên kết với các thế lực bên ngoài, âm mưu can thiệp vào Tần quốc. Với tư cách là đại diện của quốc sư, An tướng quân sao có thể ra tay diệt sạch vài thế lực tu tiên nhỏ đang dục dịch. Nội chiến Tần quốc ông không quan tâm, nhưng nếu ngoại bang muốn nhúng tay vào thì ông tuyệt không nương tình. Sau 1 tháng tàn sát, cuộc nổi loạn đã chấm dứt. Tần quốc dần đi vào quỹ đạo. Các thành đều được bố trí kết giới hộ thành, thành lập các tiểu tiên viện. Không ai biết Tần Long vệ đến từ đâu, chỉ biết tu sáo của họ rất mạnh, dũng mãnh thiện chiến. Lực lượng này thậm chí có thể dễ dàng tiêu diệt các tông môn tu tiên cỡ nhỏ. 2 tháng sau, bá quan đã vào vị trí. Phong Lan tướng quân làm nữ võ thần, cai quản 80 võ quan. Phong Văn Ngạn Thu làm thánh nhân, cai quản 20 văn quan, giám sát bá quan, quản lý thư viện, làm tổng viện trưởng, tuyển chọn nhân tài. Trong quốc sư phủ, giọng nói trong trẻo của Tân Nguyệt Ảnh vang lên. Ta đang ngồi xếp bằng trong sân, dưới gốc cây đại thụ. Ngày mai là lễ nghênh tân đó, kinh thành sẽ rất náo nhiệt. Mai không đi dạo phố sao? Lễ nghênh tân cũng tương tự như Tết Nguyên đán ở Lam Tinh, đánh dấu sự khởi đầu của một tiết khí mới. Ta khẽ đáp lại, tiết khí của phàm tục thật lắm trò. Nàng tự đi đi. Dù đã đoán trước được câu trả lời, Tân Nguyệt Ảnh vẫn có chút thất vọng. Thôi được rồi, bổn tôn có biết một buổi đấu giá sẽ bắt đầu vào ngày mai. Nếu có hứng thú, ta sẽ đưa nàng đi xem. Buổi đấu giá 3 năm một lần, tụ họp các bảo vật của Chư Thiên, vô cùng long trọng. Khi nào chúng ta xuất phát? Tân Nguyệt Ảnh vui mừng khôn xiết. Đến những nơi như vậy điểm danh, chắc chắn sẽ nhận được không ít tài nguyên. Thẻ vào cửa của buổi đấu giá có hạn, nàng cũng phải chuẩn bị một chút đi. Bổn tôn sẽ đưa nàng đi lấy 2 tấm trước. Ta mở mắt ra, từ từ đứng dậy. Tại một nơi khác gọi là vô danh chi địa. Tiền bối, làm ơn đi mà, tôi đã 10 năm rồi chưa được ăn gì. Hai người vừa bước ra khỏi không gian, đã nghe thấy tiếng cầu xin vô cùng hèn mọn. Tân Nguyệt Ảnh tò mò nhìn sang, thì thấy một gã ăn mày quần áo rách rưới đang níu lấy một vị công tử ăn mặc lộng lẫy để ăn xin. Cút! Vị công tử kia đá bay gã ăn mày, khiến gã đập mạnh vào tường. Hắn chán ghét lau lau giày, thứ bẩn thỉu. Nếu không phải bị người ta truy sát, hắn sao có thể đến cái nơi dơ bẩn này? Vô danh chi địa còn được gọi là hỗn độn chi thành. Ở đây không có quy tắc, thường được gọi là thiên đường của tội nhân. Vô số ma đầu, nhưng không ai dám ngang nhiên cản rỡ. Dù cho là tiên nữ đến đây cũng phải hành sự kín đáo. Vị công tử vừa quay người rời đi, thân thể hắn từ chân dần dần hóa thành tro bụi. Ta bước về phía gã ăn mày, Tân Nguyệt Ảnh vội vàng theo sau. Hệ thống, điểm danh tại vô danh chi địa. Điểm danh thành công, thưởng cho ký chủ 10 vạn năm tu 6. Nhiệm vụ chính tuyến được ban bố, duy trì mối quan hệ tốt đẹp với khí vận chi tử chết. Nhiệm vụ thất bại. Giọng nói của hệ thống vang lên, khiến nàng cảm thấy vô cùng bất an. Đến trước mặt gã ăn mày, ta đưa tay ra, đứng lên đi. Nhị ca, sao huynh lại đến đây? Gã ăn mày ánh mắt lảng tránh, trông vô cùng nhát gan và yếu đuối. Ta ôn hòa cười nói, lão Lục, ta cần 2 tấm thẻ vào cửa buổi đấu giá. Thẻ thì chúng ta có, nhưng nhị ca lấy gì để đổi? Gã ăn mày rõ ràng thiếu tự tin, dường như chỉ cần ta nói giọng cứng rắn một chút là có thể lấy được thẻ. Ta lấy ra một lá bùa, trên đó có viết một chữ cầu rất đẹp. Cái này được không? Thôi được, gã ăn mày miễn cưỡng nhận lấy, đưa 2 tấm thẻ vào tay ta.
Cảm ơn. Ta quay người dắt Tần Nguyệt Ảnh. Trước mặt xuất hiện một thông đạo không gian. Khoan đã, Ca ăn mày đột nhiên lên giọng điệu không còn vẻ yếu đuối như trước. Nhị ca, huynh có sơ hở. Ta khẽ nắm tay nàng, dắt Tần Nguyệt Ảnh biến mất không dấu vết. Đến Thiên Cơ Các, ta và Tần Nguyệt Ảnh xuất hiện trên một con phố nguy nga tráng lệ. Nơi đây vô cùng phồn hoa. Quốc sư, Ca ăn mày đó sao lại gọi ngài là nhị ca? Ngài còn có huynh đệ sao? Ta thản nhiên đáp, chỉ là thành viên cùng một tổ chức thôi. Tổng cộng có 9 người, bổn tôn xếp thứ 2. Lão đại là ai? Lại có người lợi hại hơn cả ngài sao? Lão đại đương nhiên là người sáng lập bổn tôn. Dù sao kiếp trước cũng chỉ xếp thứ 2, nàng cũng có thể gọi hắn là thiên đạo ý chí. Thiên đạo ý chí? Tần Nguyệt Ảnh vô cùng kinh ngạc. Người có thể được thiên đạo ý chí đối xử bình đẳng còn có 8 người nữa. Chẳng lẽ 8 người các ngài đều là tiên đế? Ta khẽ lắc đầu. Tiên đế được ghi trong sử sách có hàng ngàn vạn, còn lâu mới đủ để thiên đạo ý chí coi trọng. Có một điều, không phải 8 người bọn ta bình đẳng với thiên đạo ý chí, mà là 8 người bọn ta vượt qua cả thiên đạo ý chí. Vậy trong tổ chức của các ngài, lão đại là thảm nhất rồi. Ta đáp, cô không hẳn, ai cũng có thể giả vờ yếu thế. Dù sao thì thiên đạo cũng là kẻ sống lâu nhất, ví dụ như lão lục vừa rồi, hiện đang ẩn náu trong một thế lực sát thủ. Vị công tử lúc nãy có lẽ chính là mục tiêu của hắn. Cùng lúc đó tại địa điểm đấu giá của Thiên Cơ Các, hung thú uy vũ trước cửa, tỏa ra khí thế của cảnh giới tiên quân, nói tiếng người. Kính cẩn nói, chào ngài, xin hãy xuất trình thẻ bài. Tổng buổi đấu giá của Thiên Cơ Các 3 năm một lần, mỗi năm sẽ phát ra 1.000 thẻ bài, tổng cộng 3.000 thẻ. Người có thể nhận được thẻ bài đều là những cường quốc hùng mạnh. Ta đưa 2 tấm thẻ cho hung thú. Hung thú nhận lấy thẻ, 2 vị mời vào. 3.000 thẻ bài, chỉ có 3.000 cường giả mới có thể vào buổi đấu giá. Bước vào hội trường đấu giá, xung quanh các tu sĩ đang ngồi tĩnh tọa, trong đó không ít người đeo mặt nạ, khiến người khác không nhìn rõ dung mạo. Nhìn thấy Tần Nguyệt Ảnh, vô số ánh mắt đồng loạt đổ dồn tới. Sao lại trẻ như vậy? Một đứa trẻ như hắn sao lại có thẻ? Dù là con cháu của các đại gia tộc, cũng rất hiếm khi có được thẻ bài. Dù sao thì ai lại lãng phí thẻ bài cho một đứa trẻ. Sau đó, ta và Tần Nguyệt Ảnh đã tìm một căn phòng để ở. Vì buổi đấu giá trưa mai mới bắt đầu, nên ta đã dắt Tần Nguyệt Ảnh đi dạo quanh đấu thú trường. Ở đây không chỉ có những lá cờ làm từ lụa của thủy thú, mà còn có cả ngũ giác kim long thân hình to lớn. Điều khiến Tần Nguyệt Ảnh kinh hãi nhất là nàng có nhìn thấy mấy cụm ánh sáng. Hỏi ra mới biết, đó là một loại pháp bảo phụ trợ tên là hệ thống. Vô cùng quý giá, nhiều đại gia tộc đều cân nhắc mua một cái cho hậu bối. Tần Nguyệt Ảnh nhỏ giọng kinh ngạc, chúng thật sự là hệ thống sao? Ta nhìn những cụm ánh sáng rồi gật đầu. Trong mắt cường giả, hệ thống này chẳng qua chỉ là một loại sinh vật mới. Còn những người tạo ra hệ thống, mục đích là để thăm dò vị trí bản đồ của chư thiên vạn giới và tu sáu của tu sĩ. Đây cũng là lý do tại sao nhiệm vụ hệ thống của Tần Nguyệt Ảnh là đi khắp nơi điểm danh và tiếp xúc với khí vận chi tử. Đột nhiên không gian xung quanh lóe lên, 2 người bị dịch chuyển đến một nơi vô định. Xung quanh không có tu sĩ nào, chỉ có 2 người họ. Các chủ của chúng ta mời, có việc muốn bàn, mời theo ta. Giọng nói lạnh lùng, khí thế của cảnh giới tiên tỏa ra một khí trường mạnh mẽ, đè nén khiến Tần Nguyệt Ảnh không thở nổi. Đây là cách tiếp đãi khách của Thiên Cơ Các sao? Ta lạnh lùng liếc nhìn tu sĩ bịt mặt. Ngay lập tức, khí thế của tu sĩ bịt mặt đột nhiên yếu đi, hơi thở của tử thần ba trung toán thân. Sâu trong Thiên Cơ Các, lão giả chắp tay sau lưng, lạnh lùng nhìn tu sĩ bịt mặt. Thế nào rồi? Đã thăm dò được chưa? Tu sĩ bịt mặt hít một hơi thật sâu, oán hận nhìn lão giả. Phân thân chết rồi, ta cũng sắp chết rồi. Lão giả sững sờ, rõ ràng không hiểu lời của tu sĩ bịt mặt. Chưa kịp để lão hỏi, sinh khí của tu sĩ bịt mặt đã nhanh chóng cạn kiệt, trong nháy mắt hóa thành tro bụi. Lão giả vẻ mặt nghiêm trọng, một lúc lâu sau mới từ từ thốt ra vài chữ, tiên đế sao? Tu sĩ bịt mặt là cường giả tiên quân, phương pháp bảo mệnh vô số kể. Lão vừa phát hiện sự xuất hiện của ta đã cho người đi điều tra lai lịch, kết quả không thu được gì. Thế là lão đã để tu sĩ bịt mặt phái phân thân ra tay thăm dò. Không ngờ đối phương lại dựa vào phân thân giết chết cả bản tôn. Bất kể là ai, lão cũng không dám phái người đi thăm dò nữa. Nhưng lão không ra tay thăm dò, không có nghĩa là người khác sẽ không làm. Tại một khu phố âm thực quen thuộc, 2 bóng người lóe lên xuất hiện. Tần Nguyệt Ảnh từ từ thở phào nhẹ nhõm, sợ chết khiếp. Thế giới tu tiên của nhiên đáng sợ. Ta thản nhiên đáp, thế giới tu tiên là nơi ăn thịt người không nhả xương. Ngay cả Thiên Cơ Các tự xưng là trung lập, cũng chưa chắc đã lương thiện. Bổn tôn đã khiến tu sĩ bịt mặt đó biến mất hoàn toàn rồi. Cô nhóc đáng yêu quá. Một giọng nói trong trẻo vang lên. Ta và Tần Nguyệt Ảnh đang nghe hát ở hí lầu, cả hai khó chịu nhìn sang. Một gà béo phì, bỉ ổi, đang nhìn chằm chằm Tần Nguyệt Ảnh mà liếm lưỡi. Ta lạnh lùng phán đoán, nếu ta không nhìn lầm, người này hẳn là con trai của ma đế. Chư thiên vạn giới có 2 vị tiên đế, một là tiên đế của tiên giới, một là ma đế của ma giới. Chào tiểu muội muội, bản điện hạ là con trai của ma đế. Ma vương, chúng ta có thể kết bạn không? Con trai của ma đế nổi tiếng xấu xa, tư chất thì không ra gì, nhưng sở thích thì lại rất nhiều. Trong đó có một sở thích là chơi đùa với các bé gái. Chúng ta đi thôi. Nguyệt Ảnh kéo tay ta đi ra ngoài. Gặp phải kẻ ghê tởm như vậy, nàng cũng mất cả hứng xem kịch. Ma vương nhéo mắt lại nhưng không ngăn cản. Người có thể vào tổng buổi đấu giá của Thiên Cơ Các, thân thế thường không đơn giản. Đợi 2 người đi xa,
Ma Vương mới lạnh lùng ra lệnh. Điều tra thân phận của hai người này cho ta. Tên tay sai bên cạnh báo cáo rằng khí tức của hai người. Nhân viên của Thiên Cơ Các đã điều tra, nhưng không có được thông tin gì. Ma Vương lại nhéo mắt lần nữa. Dùng thêm tài nguyên điều tra cho ta. Ma Vương rõ ràng không hài lòng với câu trả lời này. Tu sĩ không có thông tin chỉ có hai khả năng. Hoặc là một đại lão ẩn giấu không thể điều tra ra, hoặc là một con kiến không đáng chú ý. Vâng, tên tay sai vội vàng truyền tin, nhờ người điều tra tin tức. Ma Vương lắc lư cái bụng béo của mình. Với kinh nghiệm nhiều năm của hắn, cô nhóc đó chắc chắn là cực phẩm trong các cực phẩm. Rất nhanh, tên tay sai nhận được tin, vẫn không có manh mối, nhưng có thể chắc chắn hai người này không phải là cường giả ẩn thế nào. Vì thẻ bài của họ không phải do Thiên Cơ Các gửi đi, mà là do thiên cơ ngẫu nhiên rơi xuống. Điều đó có nghĩa là đối phương phần lớn không phải là tu sĩ có thực lực mạnh. Hơn nữa, hắn là con trai của ma đế. Ngoài vài lão quái vật ra, ai mà không nể mặt cha hắn chứ? Ma Vương liếm liếm lưỡi, đi tìm cô nhóc lúc nãy. Cùng lúc đó tại vọng hoa viên, Tần Nguyệt Ảnh ngửi hương hoa bốn mùa, thành thơ đánh đu. Nơi này còn đẹp hơn cả tiểu viện của ngài. Chuyện bé xé ra to, nơi đẹp hơn tiểu viện của ta có rất nhiều. Ta dựa vào gốc cây, tận hưởng ánh nắng ấm áp. Đột nhiên một pháp thuật lao tới, rơi xuống sau lưng Tần Nguyệt Ảnh và nuốt chửng nàng. Dịch chuyển không gian, đôi mắt ta lạnh đi, muốn chết. Đại điện của Thiên Cơ Các có pháp trận không gian, không thể trực tiếp dịch chuyển ra khỏi đại điện, nhưng có thể dịch chuyển đến các nơi khác trong đại điện. Một luồng sáng chói lóa lên. Tần Nguyệt Ảnh phát hiện mình đã xuất hiện trong một căn phòng trống. Căn phòng tràn ngập một mùi khó ngửi. Nàng lập tức cảnh giác, thầm gọi hệ thống trong lòng. Qua một lúc lâu, hệ thống vẫn không có chút phản ứng nào. Tần Nguyệt Ảnh không khỏi hoảng sợ. He he, tiếng cười biểu vang lên. Bóng người béo phi xuất hiện trong phòng. Tiểu muội muội, chúng ta lại gặp nhau rồi, chơi một trò chơi nhé. Nàng chủ động, sau đó bản điện hạ hoặc bản điện hạ chủ động để nàng hầu hạ. Nàng thích cách nào? Tần Nguyệt Ảnh mặt mày tái mét. Đồ lợn béo chết tiệt, đừng có ghê tởm như vậy. Ca béo xoa xoa tay, biểu bước về phía Tần Nguyệt Ảnh. Xem ra phải để bản điện hạ chủ động rồi. Lực lượng không gian xung quanh lưu chuyển, trói chặt Tần Nguyệt Ảnh, khiến nàng không thể cử động. Ta khuyên ngươi nên suy nghĩ kỹ về hậu quả. He he, bản điện hạ đương nhiên biết hậu quả chính là sướng chết đi được. Nói rồi, ca béo lao về phía Tần Nguyệt Ảnh yếu ớt. Video đến đây là hết. Mọi người nhớ like và sub để mình có động lực làm tiếp theo.